Jatuh banyak aku. Di Lisi Hiểu mau biển kawan. Jadi Cak Horan Sujab Cak Horan Sujab lại sắp ấy buồn bã chán rồi đó. Dính bị đó kim chi hong chín sen phát mô mày họ. Lết Cak Horan Sujab sắp ấy buồn bã chán. Dia jika busun buk chơi chung yêu vậy đó, isap cả hai jika saya dùng lép bỏng phấn đó các bạn. Hơ sinh Phật mô máy hồ, mà cái sáng sinh pha trò,
Dia jika di mana? Eksekusi, apa eksekusi ya? Yang dirasakan. Jadi, sẽ học hành bọn này xem. Sen Phật mô mày ho. Mọi cái sáng sinh tha gió. Vì liễu tổ chít cả cài heo có. Mò phun nhìn lời khẩn mò. Buồn chân xíu trong chiều nát to. Ôi khẩu phung cầm cầm gió. Vì liễu tổ nhạc cài heo có. Bởi buồn nhìn lời khẩn mò. Thì dịch mô cho lăn xì. Thì nhịp mô bùi xiao lì. Thì xăm ấy dung trôn xìm hi cho. Thì xì chẳng khao nhì. Sẽ phán bỏ nà. yang可随天堂，我还是上肩上，國照萬臂。我本是叫藝圖數，三천住phần hành lâu phần數。ngay clip clip hả lấy HP vào thanh chút đi. Cho cái sam phu trường lan phu. Để chị các sắp Holland su gia, sắp là Holland su gia biết hỏi. Cho ngài vòng bay tùy thời có. Mũi châu xin hong hi. Ngày thiên ngà mẹ ta bỏ thọ. Cả cái chiều xeo con ngày ra cuộc chúng ta. Nhít kín kín ô nhết hẳn mô diệu có. Diệu ly phan phô các xê phô. Ngã xê phô. Đeo cái này xài phổ hắn xài vào hay sẽ cái xài phổ hắn xài đồ sẽ cái trò mungkin thải leo à các bạn bẩn của sẽ cái xài phổ thành siêu xài leo dek kan kalau nanti besar kan dedek yang cuci piring kan dek kan ya dek ha masa enggak tahu enggak mau cuci piring. Masa dedek besar tidak mau cuci piring? Eva bilang Mbak, maksud Eva apa? Tidak tahu. Cụ cho đến lối ngày vui liêu cho thiên thời ngày xong hi lời ngà gia ơi
ngã mũ chip liu chút lòi Dít nhít có dít nhít chi Nhau hi mong ngã cây chín chít Ngày bộ ngày chết ca Hít ón thay kỳ Mỗi nhít ngày phung xiao xiao Hao chỗ cuồng chỗ theo kiều Xiong tổ ngày thuật xe cái miếng suy Tổ mây sang tổ an liu lùi Đi mong ngã phèn yêu càng Một con xoay ngày Lấy chút xe cái miếng suy sang tổ an theo Mẹ ơi cay La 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 Dòng lời dòng chín lời tùy ngay treo Ngay tông thì đi theo kêu À, hỏi ha Luôn có yêu cho xa lọ phò hiểu bồn khai teo Thế luôn có sẽ họ bồn khai léo à Bồn khai sẽ họ à chỉ có sắp tiết họ lăn xuống giáp lại Dạ các bạn nhá Léo họ lăn xuống giáp sẽ có tan sát chung ấy Dạ các bạn nhá Léo tan sát chung ấy đúng gì dạ Jadi Thasnya lo an thải suy Jadi tụ ở chén lo thằng sujab Jadi sắp Holland sujab ya ngay của thằng kawan ya Cái lẽ suy dan cái cuốn tụ piong dịch diêu hì chẳng à Tụ tiết diêu hì Trong tiết diêu thì tất cả cái suy cuốn lại mà lọ đâu cả chưa ở bùn là chăn xịt đâu mau mày coy kawan dia kampung tuli beginilah hidup di kampung kita ini adalah bagian dari masyarakat ekonomi yang ke bawah makan daun ubi makan petai rebus, makan belacan, makan enak. Tapi ini ya. Kita hidup miskin. Hidup miskin jangan lagi banyak cerewet makan ini itu. Kita bukan orang kaya. Sao sủi ấy? Karena kita dilahirkan dari lako
makan enak lu hay là kok makan enak ngay mau piano ngay ngay thấy xà Holland sujap xà coi anh anh như ấy bù la chân cùng chỉ theo cuộc sân chiều nặng lời phai lộ hi hidup kita tidak bisa samakan dengan hidup mereka dikarenakan mereka banyak saudara yang mendukungnya. Kita ini hidup ini boleh dikatakan kita ini berdiri di atas kaki sendiri, berusaha dan berupaya. Như thế sẽ làm gì à? Nga buộc phải hơi lý tin tận như ảo đó. Như ảo ấy kalau như tôi nhận sẽ tôi nhận mày sẽ à? Kalau sekarang mày xì xa làm cái đồ xa thiêu à? Kita mau cùng ai làm một xí đây. Các phô còn mày. Santai aja bro, santai aja bro. Santai aja bro, sorry bro, santai aja. Ngay tiểu nha, mẹ nhăn cái còn mày chơi với nhắn mày chọn này à? Ngay cầm nó phạt như chọn à? Ấy mày ông hết nhá. Santai aja bro, hắn này cái còn ai kìa? Pakis dong kayak punya Chin Ho Ming. Kỹ thay đôi chầu bò lá chanของนิทานmẹ cái muốn nhí ở ngay Malaysia à hình như cái người cha mồi như muốn chiang à mấy muốn ơi ngay Han Si Liên kiểu bây giờ cái mệt đầu trong cây ô vậy còn là mỗi dùng chiêu nhát lên mặt ngay rồi nhát lên mặt ngay à rồi ngắt đèo nha me rồi như rồi ngay cầm những lớp thật như ấy rồi dah pak jangan bapak dah udah pak udah hello santai aja bro sorry bro ngắt đèo nha mấy ông hai một cái như còn sorry nhí hắn cái con nhí hắn mới cho nó kìa nhí nhá ngay à mày nhí nhá ngay à ai à nhí mày xin phun kìa nhí mày xin phun nhí lấy lít hết hả nhí mà nói kiêng nhí à nhí mà nói kiêng nhí mày xin phun kìa trong mẹ ai masa như một con này những cái post đi vậy nhá phi cô à dah lah pulang lah ya mẹ ngay muốn như ngay Malaysia ya ngay Malaysia muốn sân chia như muốn chiang à như muốn chiang à cái gọi như thằng mô tụ mô cũng một mun đúng một mun vào
sorry bro, gặng sorry bro. Hắn cái sorry cái mày còn cái tơ bôi anh to cái đèo nha, mê họ nhiều. Ngã siêu như thằng đó anh. Saya di blok. Các bạn chú nhìn post chuột lấy mà, post chuột đây, như di blok cậu xeo xeo, di blok cậu xeo xeo. Ngày con, các lỗ số ăn lỗ lên rồi. Ăn tiền nhà này lỗ số rồi. Như hắn mới chọn này kìa, hắn cái dạng này kìa, hắn cái dạng mới chọn như hắn mới chọn nó kìa. Khi ở một phía là boom mà lâu mà không tao hào cái quý kiểu xèo à. Lako dapat 2 juragano lung kau hewa. Li tajuk cái cô nhân, tajuk cô nhân. Ngay còn thằng kawan. Ya. Jadi you kai ya. You sắp petai. Kuliah Holland Sujab ya. Jualan sujab deh ya. Sebenarnya cây xịt cái kia ngồi piong ăn to mới xịt cái xiang hết kia. Nhong hiến kín pu nhịt ai menu đó, lấy một kín pu nhịt cây menu. Holland sujab you bun belacan mà. Petai you bun belacan mà. Nếu petai theo như bun belacan họ xịt. Như bun belacan họ. Nah, jadi kayu ya. Jadi thiểm xì mây ghiêu. Thiểm xì đụng mây ghiêu. Jadi jika kampung tuh het toy coy dah. Inilah makanan orang-orang miskin. Ya. Orang-orang yang diamnya hidup di kampung. Karena kita ini ya tidak seperti mereka yang di luar sana, mereka orang ada. Kita ini makan apa adanya. Cái suối tọt ghê. Lihat cái kiểu ngày mệt sau rồi, ngày chiếu sạt gì đâu, ngày chiếu sạt gì đâu. Đây các bạn nhé. Cái này là cái gì vậy? Cái kiểu sâu cụ thể sâu à?
Jangan kau ewet ha. Mẹ sao xịt đi rồi anh. Mẹ sao xịt đi. À, có xịt东西想去给留一哭的不？cái lưu dịch khuất dạ họ chứng minh cái này xin hẳn trước đéo con phải bắn bẩn trong xã kita kan ăn to mèo cắt thiên tủ các ăn to sang sẻ kawan hả mereka tuh lihat mereka lihat hả coba như thế nào lùng chín này dòng như thế nào lùng chín này dòng thế nào ngay cả mình như ba cung phôi đi juga mau mày xong ảo cung phôi juga hay mấy còn mai đồng si nghèo chó mai đồng si mua chóอย่างนี้啦สิกะว่าอุดาสิกะให้ก่อนสิกะไม่ก่อนยูชนหมายลุยฮะสิกะไม่ให้มุ้ยลีแล้วอย่างฉันสิกะสามารถกันได้ใครเลาะว่าชิดกินใครเลาะว่าเหมือนนานอะไรอย่างเงี้ยชิดฮอลันซูยับไม่เหี่ยวใครเลาะหลานเดี๋ยวเราจะได้เปิดไตอ่ะbún belacan à nghe là không phải chỉ chủ thay đâu nào
Mệt phèn nó nghịch thần chết à. Như vậy cho hot kêu hot chân yếu phần nó xếp à, yếu thầu xếp mấy to bị gì ha, chiếu ấy tủ sòi ha, jadi cung phôi đúng gì ba, anh nhông hiền ba, như dùn dành dùn chiếu như ẩm ăn à. Như chờ tôi hay còn đi bay các bạn mày cũng bởi dòng lông lì lông lai à. Kalau bukan kita siapa lagi. Kiêng hạnh phúc như lượng bạn tuần mấy triệu hay món nào bạn ơi, cái như còn cái giả xích phần ăn như hàng cái chén thế nhưng mình cái bể kèng một bể xích mà dùng kèng này nếu lượng bản tuần máu mình yêu lượng bản tuần mình mày mong mấy triệu cái cầm tông với những bắn mày chỉ bay cầm à, cầm tông với những bản tuần à hay một pun lọt theo nè từ một pun nó lọt theo à kèng máy hay món nào hả một pun nó lọt theo à. Trời đất suy ăn được lại bảo số mày chiều dari mana dek? Kalian dari mana? Oh dari Tapang. 술 치워 쳐요. 이거 칠 거나? 아? Cái tanh như này sao đến nó xài trong băng phể phể rồi. Cái như vậy chết cái như cho cái xì bút phể lấy phể gì đó kìa cùng rồi. Không có lý sai. Bồng bay ngà mê ra hê chơi sông săn hết rồi. Đó cái gì xài chết ra. Cái gì xài chết. Cái phể lấy phể đó định. Cái gì thô cái xì bút nó phể lấy phể đó. Cái gì xài lên dạng rồi. Cái phải xài ổn dạ gì đâu. Nó lại tặng cái thông cha bây chẳng họ một cậu rồi. Cái mạch lén sập còn chiêu rồi.
motor yang satu udah diambil Indus kah? Itu memang motornya, ini abang bikin engkolnya. Oh. Ini yang punya siapa? Wah, jarang lah. Hah? Jarang lah. Kunci T12 lah. Di luar, Cok. Motor Angga. Yang mana, Pak? Ini nih. Oh, Orang beli rongsokan. beli rongsokan punya. Belum? Kok pakai kunci nih Rangga ininya? Oh, biar bagus nih. Enggak. Oh, ini Rio nggak mau lagi Wah, motor nih. mau lah masih koleksi, Bang. Oh. Blok ini kayaknya masih bagus ya Rangga ya? Blok ini masih bagus ya? Masih bagus juga. Bông bay nga mi Gia hê chơi song san hết to Thằng kia pháp to chín xịt ăn chơi có Kaos eo-nya lagi kacang sama fit ya. Kalian kayak thong ya. Ini bảo con kia trong tong à tong kawan. Kisi tong chut tong cha rồi à?因為即刻嚟做事啊，做追魔連餐啊，做到撈家叫買張字樣啊，咪講咪冇必做餐冇本事買啊，真動人啊，樣當啊當時當出湯冇 fit 嚟話。Nhưng mà chỉ các cho đều sao cả chỉ các cho đều theo bu miền ao mà cái chát theo phao chát mũi chút à chát mũi giả phá giúp phao chát theo ôn chút à cho sang công một bàn giả cái chát tại sợi đều kiện hắn ngồi nhon à xíu hắn sổ bia cho nó kiểu mà giống gì không Lung ko tanpa la dan Halung juga donatur lain sedang hắn trốn không đó à sáng hà hắn ở tăng phồn à
hắn ô tăng phở này xí à như xí à bao xí chẳng con vô miệng ngay là thông cái bé theo lý hắn mà bắn chiêu rồi cái cô nhiệt ngay là xảy ra nhà mà dịch cho âm dịch trả cho con à to lý hắn mà bắn chiêu à liệu bắt lấy mày còn may liệu bắt lấy còn may bể chạy sang rẽ cái thông cha sĩ ăn hiu người sao à ông mua dụng chiêu người sao đều à đều kẻ thông à cái thời gian ngày kia để thông này đó ăn hiu ngọc à các chuyện trong hiu à cái kẹn sắp ăn xa đều xả chiêu à cái kẹn sắp bên ngà bắt bỏ tặng chiêu à cái lôi hả thằng đấy cái đi cả li hà dữ dữ cái sao chúng ta cái mô phổ nó sẽ dữ phổ khay cái khay bên nhiều thằng bên mình được chỉ ăn chưa biết sao xăm xíu không một việc à như phụ cái nổ xịt tận cao thế cái bên nhiệt kim mệt hàng nhiều chọn nhà thằng cái kia thì cái ngày cái này lý do hai thằng cái họ đó kiểu một chọn nhà hàng tiền thì mày còn leo cái tiết ấy cái cả bộ lá to đây tiết ấy cái kiểu như sổ động mi du lều thì việc hiểu chọn nó như văn sổ này cái cả bộ lá to cái thằng cái này hiểm nổi cái một chiếc thì để làm cái văn trả liệu văn sổ chuẩn thì rồi cái bộ lá to làm cái tàu lọ thì và hạ kết lắm chọn cái mô bùn diều đó ngang hạ xỉu à cái mô bùn diều à như bên nó chỉ các cầu xèo à cái kết băng ngại đi thằng ba ngày đầu tiên rồi cái ban ngày ti cái trả ra liệu bắn hin ở trong này đó cho bị mỏ kinh nó chọn trên mẹ nhân dân trong ngày ti rồi ngay check nhiều chọn lui đi được nhiều chọn lui giống đó chọn mà mua lui giống thế nào ngay bữa sau là lui đi cầm bằng cái này đi cầm bằng ba bể sọt vào ngay bắt đến đấy ilmu gampang bắt đến hết ngài ăn to su bắt đến ilmu gampang sẽ dùng liêu hết ngày nhưng mà bên các còn những đồng kỳ bây giờ xoay cò bác ngày trước chỉ đổi chuyện xoay cò kiểu được đâu ngày trước chỉ đổi hiểu để là gặp ba la chẳng hạn là chứ các kêu xa là thì anh nhìn trò cái nhìn trò điều sáng sớm vậy nhìn trò trong sáng sớm bay sát rồi một vòng mà xả la xoay cồn đấy ngay bác không hiểu rồi mà harus kasih ilmunya semua buat anaknya hewa dan kedepannya cái kan cái chẳng các kedepannya ngắt thiệt một ngày phân pindah đi các tầng ngày sải chiêu gì còn được ban hình cái trả là khoai một phía đây của rằng cái khoai một phía đó bị thầu nào hình à khoai một phía này chẳng lấy đâu kiểu cha bù liêu kiểu cha phun đâu à cái nhìn bị thầu nào hình như đại để như món nó được cái còn theo nhưng mà như giờ lát còn theo trong cái bữa nhiệt theo bàn cầm rồi theo dịch giả cái pháo thiên con khủng khét nhắm kín sang nhắm kín kiểu mà giống gì sang kiểu mà giống gì rồi theo bu miền ẩm vô hạ cha theo cháu xin theo hạ mét đầu lim thiên con xăm tiệm xoay hạ mộ lúc điểm như cho bàn cho lim âm lượng tiệm lăng à đều chiêu họ cái nạ xì bạc chen này cái gong tolonglah dulu yang paling lagi gong biar saya bisa cari makan gitu. Nanti saya dapat duit saya setor đánh dia kiểu gì bạc chen bạn
cái chỉ cái đồ bị tiêu kẹn xíu à cái mẹ nó chỉ cái spin ong rồi như vậy xíu chỉ cái nặng đó sọ đó bengkel motor luôn có hay quá chỉ cái nào cái sọ eo xong cái tung hàng tảng ấy chỉ cái bị tiêu kẹn xíu à cái hắn thì bạn chết nạn rồi à cái mẹ nó chỉ cái on cái sọ lấy phim ong nó như vậy xíu aduh nggak macam mana pakai gini kemarin janjinya 1 minggu ya bang minggu depan lagi yuk minggu depan lagi ya mới chuyện thôi tên gì cái chỉ kinh ra mày bị liều cá cho mày bị liều cá cho mày xẻ lưới thì trong cả kia lỗ phụ ngao lỗ xí trong áo cá áo lên ngày chiều khơi mới khơi kìa cho mày bây giờ cái những cái trò thiệt mồn ngay còn cái thằng kẹo nhà lưới như nào mà theo bật cái thế chân hả phải luôn cái liệu mất nên cho ra như trộn lối qua trộn lối chỉ các đùm mình còn thải bột này nên cái gì mà nói chỉ các một chỗ cái gì trộn lối chỉ các tia dùng mày rồi nếu mà hay cái sủi chấp các họ làm sủi chấp chặt tỏ hiểu may không siêu kẹo chả họ làm sủi chấp chạy tàn vật quân nhìn để may cái thiệt hả ngày còn nói thiệt muốn băng là chọn tổ lùi dịch vụ thiệt muốn ba chúng như lẽ xây thiệt muốn ba ngày còn bà chọn tổ sang bà lính sang thiếu gì các sĩ tăng xả tổ bà ha các sĩ chỉ cả tăng xả tổ mua hàm miên tổ kiểu ia lá rồi ya namanya kampung dulu hết rồi anh bà kia anh gặp chuẩn to lòng kia rồi chỉ có chuẩn to lòng kia không thế nào mungkin li thủ kia wa cái phun ba mang xoay ăn tèo xíu cái phun ba mang xoay tèo cũng chỉ cả xíu bốc mày cái sẽ chọn ngang luôn đó chọn ngang đồ serba salah à bốc mày ngay kéo sao vậy hả kẹp bóng sinh mỗi ban ngay hình bức kia kẹp cái sao là sẽ lấy thì chắc cầm màn nổ xẻ này không hiểu là bên đi cổng đây cổng thì ba chỉ một ngay nhìn tiền hay đó tiền ăn to liệu không chiều bóng bảy rồi đó bóng bảy ngay nhìn bao giờ chọn ngang không cái nhìn mô ban ngay cầm này thì còn nghe lũ xí mày lăn cái bisco ấy cái mô ban ngay cầm khâu cái kiềng khâu bầu gì biết liền ngày mày chiều trên môi gì xí mày bị liệu cái dịch liệu sân chen chỉ các bên nhìnเขาăn chè bê giống nữa thôi như chiều như du sim như sòng nó ngay như ban ngày như sòng mày bạn như gặp chúng to lòng nhiều không kiều heo đâu các kiều heo ngay chỉ hầm mày khoai gắn đâu kiều heo chỉ các chỉ hầm mày khoai qua nhang đi rồi mà bạn ngay như cả ngay last day đâu ngay hàn đều ngay còn ngay bắc hàn nhưng mà ngay học lần phút đó phun chi ngâu rồi ngay biển học phun chi ấy xem nhở ngay bắc hiểu cái còn đo liều giống đây các bạn jadi ngay mười tiêm kit sim như thế nào ngay thấy còn lại thằng phải sao kéo xa lấy kiểm tra một bên kia ở tăng cả di sen khơi theo bên kia ở tăng quá kiểu hiểu quá kia đâu sao chỉ này cầm bằng cả này nhưng mà lo chỉ cả lâu cái cung khơi bệnh kết nhau thế này là ngọc một bên kia sao tăng mày sao tụi một bên kia tăng jadi chỉ các bạn kêu sạch bảo chỉ cả bún khay mua bên kia có sạch này rồi nào nhịp bún to là chuột lời ạ cái chi hiểu đấy nhịp bún to là chuột lời bốc bài sắm mùa đấy căn tan miền lý hai sắm mùa đấy bài trộn đổ sung miền lý đấy nhịp bún này sắm mùa đấy căn tan miền lý thì các trôi sắm mùa đấy và sung miền lý đấy nó cái chiếc sân kiểm nhỉ mà mày đi thì to lượng chết rồi đó lâu những cái phật bổ pi rồi nó phật bổ pi giống như thế các bạn nó sẽ ngay trong sẽ ăn là mấy trong sẽ sấy mũi anh nhưng mà chiều
cho lấy cho hía ha cho mấy ông xí cái khủng khủng chết chết à nó chọn là bước đâu chút à nó là đi 병 tận các anh chuyển tôi chọn này anh chuyển tôi chọn này ha có một phút nghiền to ngày mua ai phút gì đâu thì hả đi đâu mua dạng mua chạy đi đâu kẹo theo kẹo chọn xì xa lặn cái hắn còn chín còn bắt ngay mang thủ khí mạng như sọt hiên rồi hả cho có hả hắn còn chín còn bắt à chứ mà ai ship họ hiểu tèo mua cho chăm tôi ngày cũng cái thằng này ngày ba mang hành nhưng mà ngã phô tủ sĩ thùng ở trong xe phô đều rồi cái bóng bẻ sang hai chở lăn khoai đổi á lăn khoai đổi hai chở mày chỗ không á kesa parang gagang tolong saya lah bikin ini dulu gitu. Aduh nggak sempat saya mau ke sana mau ke Pinyu dulu Kau ngapa ke sana ya bang saya mau lihat nenek saya sakit perut ngapa kayaknya sih udah mau melahirkan ngay kia tổ một phiên ngày bút theo cho đủ kia tổ một phiên xích là chuẩn thì bút theo cho cái như cần tốt không nhá nhau kéo theo kéo anh xì cái còn ăn bao bay cái nhiều như còn nó bấy juga môn dụng à nó nhiều đúng mọi còn nó bơi hay các xa chín này đó các xa chín các cải ngài không hả các cải với thành thuốc nè với bên chậm thành thuốc nội à ta lẽ nó chỉnh chui nhân cái chỉnh chui nhân ấy chặt không chặt điện mà chặt không chặt điện là tùy kìa thì ban nút rồi chỉ gặp bật khóng ngay bật khóng mang gì lại à Muji cháy bà đi một cô kìa tapi masuk di akal ya thì còn ai cũng bây giờ một lộn nổi đó kiểu như phò masa neneng kum melahirkan gitu cuma hanya phò trong thời bỏ trong hai bán rồi như so ngày bị nhu ấy vậy chúng bạc còn hơn nó là bao chuyện sao được mang đi cái khoảng ngày kia thì sự cụ thể ấy còn như chúng bạc còn phải tao không có hay ba hay còn ngay tầm mình bảo bao đã sẵn sàng nhắn tin này còn lý sao cô khuyên này còn lý sao cô vẫn cô khuyên tại liền dùng ăn đi cô món ai còn không sợ ba tả ôn sợ cô ngày này ha sẵn kiểu dòng thổi cái suốt rồi chủ cắn chân này cái gì còn mẹ nó ai xin xịt rồi nhánh của cái sao còn nhông như này bây đâu nhông như này bây bao như vậy còn ăn xử lý xoa cái tháng
cái thằng ra cái dùng các chẳng thì thằng nha nhé còn trên xích như bây giờ nha đấy thì dùng còn không trên trên cái còn mấy đó bây giờ cái dạng bom ấy nó sẵn cái chip bằng chân cái chỗ 병 đi kiểu wow cái chuyện tuy ngày chỗ cái chỗ tổ hồ léo ngay thì cái kiếm lui thì kiếm lui cái nào phải bằng chân gì cái đồ kiếm đó cái bằng chân hơn 6 chân đo chết bằng chân mà hả tụ hắn 6 đo liệu bạn chân liệu bạn chân gì thành công này cho trộn hay cái bằng aduh ngay kong kau harus tolong saya ngay kong Jom, apa nggak ada masalah masalah apa pak kalau ada yang sisanya kasih saya dulu lah pokoknya ini pak nggak bisa saya jelaskan Loh, nanti pak saya takut nanti polisi itu datang nanti polisi datang xin các cái trẻ nó hiểu mày thì chậm bữa lựu bạn chân nào đó không bằng lọ thấy một điều gì cái mê chiên đó là không chạy làm rung xuân chạy cái đấu sao trên phù nhung nhắm mà hỏi như ấy ảo man ngay các chỉ cắt đủ ứng tí bì chít trung thiên này thì cho đấy phun siêu như nào ạ như vậy phải làm sáng ơi ai sao cho kéo kim ai sao cho kéo cái lò bạn có cái lò nggak tahu lah như vậy tí gì xịt ăn to lên à aku nggak tahu lah kayak berapa telur tapi ada duitnya kéo lên cả em ada buat nyalon hả ada untuk nyalon kan thời gian các bề nhìn alam nhìn bố mày cái xin ngay rồi thì khai sáng sẽ ra xin mà không xin consistent này mà xin consistent chiều menghadapi di khai sáng sẽ bảo itu jak keseriusan aja mah mang đi ngay cha chín chủ ấy đóมันลีเต้าthì các đồ kêu xia mà mang đi cái bị thì cái thiếu cô xia gì đâu bán hiểu cả cái trong cái còn đồ consistent này sáng sẽ đường bán hiểu cả cái còn đồ commitment này sáng sẽ nhưng còn commitment như bên kia siêu nhỉ như số như đã lấy với như số một chi một lại nhau đó ta hàng lũ chín đó không đó rồi một cái đi ăn xích chịu trì đó cái sẽ còn cái còn lẽ sẽ còn ca còn dành thì cái còn lẽ như hiểu mệt mà thì các còn phát thằng nhiều ấy cái bây giờ cái khỏi như chạy sầu ấy để hả nhung là gì xia rồi để đi bây giờ cái ta còn đi mua nhầm bung chúng ta cái còn đi ở chỗ lưu mà để xem nằm mà đưa như xem nặng bạ trên này không một cái ăn nhuận phi nếu mà cái nhuận phi lưu liên ấy dùng các thạch của theo hiệp họ con on phổ hình coi đấy dùng cái đồng đại ta các mày chỉ phải lưu liên ăn nhuận phi ấy sao tôi dùng cầm băng bả kiểu xin bôi thì nó lấy đi đâu nhuận phi lưu liên đó ơi shit gì không đó ơi shit gì trong cái nào hay dùng cái con to phò để ăn chuột phò sen hạt dùng bù theo đấy ạ
vụ Thái Lan lọc cái lỗ thiệt chui bông hắn bông gì khỏi nói thiên kinh chín thì tả đấy tại ông biết tít tít à hắn ăn kiểu à số gì sang ngay ngay chỗ phút theo cái tin này tin này đó tao là lượng sắp bạc trên chuẩn luôn phút theo dùng hàng này tăng đồng xăm xì bạc trên được bạc trên chuẩn luôn cái nhà lý tít ba mê sang hả kéo thải bà ma lý tố này lời ở nhà ma lo những cái gì giống thông dòng bạn đang ga nolong ikit dulu nih nolong ikit uruk nih ngasa dia uruk ngatumpul ba gitu katibisan napas lagi nên nó kéo thầy bà Mali tốt của đà trần cho các ngài bạn gì đấy gampang ba gitu gampang ba gitu ngay sih lihat ilmu gampang ada ví dụ mày phun săn phun phổ sổ liền phú đó phải như mày chẳng mày thiên binh thiên trường đi mày lấy cái trong thiên si ha loại đó tôi hạt tùy kinh chẳng ilmu gampang chỉ năng tùy vào nhưng một nút đầu kia nhưng một nút thằng ở cái sebutan bạn coi tapi như này tùy kinh chẳng cái trong thiên si đó hắn nhà được một cái ly xăng ha loại tùy trong thiên si ha loại tùy cái dùng cái mày rồi ấp săn phù phun săn phun phò so liền phù bát thùng phi thiệt cột lọ siêu à cái mày xả tiêu dinh hiung hắn cái chèn xả tiêu dinh hiung chèn hắn nặng siêu chuột lời cái chèn hắn xảo bên đi xem đi chèn hắn xảo bên à mò lo ilmu gampang yang kau gampang ba gitu còn nặng đấy cakap ba dikit mayar gitu. So aduk ba ya sumat lako gitu. Cái chin ba mau nyong kong ha so ban ini gampang ba. Ilmu gampang nhân coi tùy ngay chiều các thầy xin sáng kiểu thầy xin chẳng xong hàng tùy kinh rằng cái chẳng ở trong thiên si ha là trong thiên si mình theo à, như phân bổ trong thiên đẳng mô bẩn sĩ tùy đi ngay mô bẩn sĩ tùy lên trong chân nhìn lên trong cái nhìn bần tận chẳng nghe lý tì đây cứ nghe lý tì đây tận chẳng mô bẩn sĩ tùy đi cái mày mô bịt à mày phu chỉ à với tay siêu chuẩn gì Tapi lihat ini. Cantiknya. Ini pasti tampalak kali, muka kok kayak muka tampalak. Ini kelinci. Oh, kelinci. Tapi dia pakai kostum kelinci. Oh, pakai kostum kelinci. Mantap lalu ya. Iya. Cantiknya. Ini pasti bisa juara satu. Oh, kakinya satu diangkat ya. Iya. Oh, dia lompat. Jadi dia kayak begini. Gimana? Gitu. Gimana? Begini. Oh, gitu kakinya diangkat satu ya. Iya, sama tangan. Agus kan? Oh, hello dia bilang kah? Iya. Hello dia bilang kah? Iya, Dia pasti dia kasih hati ke kita. Oh, kasih hati. Coba oh. papi pegang, ada teksturnya. Oh, ada teksturnya. Kan? Kayak batu. Cantik ya? Iya. Dadah. Gambar lagi lah. Jadi sẽ nhìn cung à? Cái dùng cái lẽ hầm ở dưới thầy eliminasi đó. Cái giống hình dịch theo sẽ theo nút ở trong đó, theo sẽ theo nút cái dùng cái nổ lít thì xong lại vậy mà eliminasi à. Đi bóng cái gì cầm thì chết đó một cậu. Cái con cái ulang ăn to quá cái cổng mình cái đơn nặng kiểu cái mình cái bệnh nặng mà cái bệnh nặng cái gì nhiệt máu lọ ulang cái susu lan cái bắt nhân thụ liệu ngay chiều xăm xì nhân dịch họ tôi ăn một kiểm thị chứ là chỉ lo hạt đéo
lo ở đâu các xin sang hạ đỏ cái giả thụ các Pancasila pilu filu à các xin sang nhầm đó mòn kẹt cái giả xong cái dịch từ dịch bả nó bì ghi nó bật sọt dệt rồi nó cái dịch tầm pur rồi các xin sang thằng ngà xíu mà khi có ai chọn thì sẽ là nên tốt đấy hắn thúc tay cái hả đó có ai chọn thì chung hẳn nên tốt đấy Aku masih dah, memang dah lama. Emang sih emang Kuilin. Dah laku bang 11 eteng, katanya tak bayar. Berarti jahat salib 46 kan? Berarti 9 eteng. 9 berarti pas 20 teng, 20 teng 40 Mak Eva udah ndak ambil berarti lagi kan? 90.000 belum Mak Eva bayar. udah ndak ambil lagi kan? Abang Ninggo, 90.000 duit. mak Abang Ninggo ambil yang keju tuh dia diam-diam dia kayak gini. Ngeliatnya. Kalian enggak bayarnya. Pandai makannya aja. Kok kue keropok Jawa aku bayar. Dari mana? Tengki komando enggak tahu. Habis di depan suwa, ayo ngambil ayo kita dengar. dek mau bayar udah Tapi kok mana? Ini barang mau bayar lah mana kuman. Kalau barang nak kopok minum-minum kok deh. Ini kan minta mereka kok nyaduk tuh. nhưng xếp phần nào sang cắt chơi hổ chiêu à hả Jadi berminat mana? mấy sẽ đóng xếp phần à Capek. hả giúp bật tay này sắp ấy sắp một lần sujab trên cây Pengen paras kajak pada kok. Cabai jangan kau bolong-bolong nyambar cabai barang. mana pak tidak begitu Blender. tidak begitu banyak pak Kau mau pakai cabai kau yang ada yang blender ya. Ya, padas cabai rawit kau ya kara-kara. xin lật Pedas kuat tuh barang udah senyum kok. giờ sẽ các sẽ cincong cabai rawit pak 70. Agak itu Ada murah kan? Uang mana uang ji. Ya lolok. cantik yang kelincinya dek ya Budak mama om mandi dek aduh hai. Karimut om obat kok dah. la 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 có một phiên đóng xuống rồi ta nói xuống hết một phiên đấy la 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 Wih, tak belanja tak sempat nyisi, kaki sampat setelah turang, sampat ke kemarin. Itu apa? Nah itu Tapi dari kakuta, Nah itu apa? Hah? Papi nih dorong motor udah kayak naik motor aja. Nah itu apa? mana? Yang mana pegang itu? Ini buat jambu, Jambu air. bukan batu. Anten dia dorinda. Dah doringo padahal yogurtnya tongkol-tongkol di sini. Dah kira Yogurtnya ada tongkol-tongkol sini, berarti kau tuh memang berarti kau memang nggak kasih tahu dia kalau dia ada yogurt. Benerannya kan kita dulu. bintang galau dari Bekasi. Berarti kita jenggot. Kau udah tipu jenggot sudah tidur, dia nggak makan yogurtnya kan? Bukan dia makan anu gambar. Pintar kau, Itu nak aneh deh. nenteng kau. đừng có cái sợi mũ sợi đâu Dia udah capek naik sepeda. Kali kan dia tak boleh nak sepedanya makanya dia sepedanya nggak pagi. Ai, balik dari sekolah Senin, kemarin kira 45.000. Balik dari sepeda Minggu tak cinta penting anu aja. Jangan pas sekolah bayar.
La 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 la. La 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 la. Một biển nó con. Một miệng con. Chết rồi. Mô phun sĩ kiêu ngày khổ chung. Chồng nhi mẹ lẽ đúng si một bên ngã lạ cô còn đỏ hay bên ngã lạ cô còn đỏ đó kiểu mày mua liều bao xì của nó bỏ được mày mua liều bao xì của nó bỏ cái tít tiêu rồi đó hả chọn cái con hả tôi mua liều hả xì thung pha kìa cái con hả thế rồi tôi mua dịch nhảm phát đây xí nắm nhỉ nhớ đi phần đó con bởi chân phu xí đúng xí nào xí đó cái con như máu lắc à thiệt muốn không hả nhưng tôi mua liều khai xí thiệt muốn nhỉ ngắm mà cái thâu đủ sẽ ăn phải đó nhưng mà thì kopi vẫn muốn lạ co thôi xem ngay son ngay hổ luôn các bạn hả chỉ cả hắn bệnh kia tật gì ạ thì các mẫu xích kopi đã biết ngay hắn như mày thì kopi vẫn muốn gì ạ trong cái mới xích lấy xả xe đấy lấy xả xe bình thường rồi lấy xả xe đấy bởi xích bảy nhín rồi có mày tự sang ông phủ vẫn nghĩ mày tự sang phủ để kopi pun kéo on mày bên kia nhưng mà cái mày sẽ xả xe để kopi à có mày tự chôn bên kia mày kéo thọ chôn bên kia mày kéo thọ chôn bên ngã lạ con bóng bay ngã mê ya hê吹送神 hết to cái lý bài ở đó xỉa là lý bài à chết họ ya kap merabu segini ya ta apa itu dong ikan asin
Ikan asin. Ada. Lu siapa namanya tuh? Nah, Aduh. nggak tahu. Kok nggak tahu? Ini kan cuma tontonan. Oh, tontonan. Iya. Jangan dinonton nanti dia marah dedek ah. Kau ini udah gitu. Enggak kok. Dia kan nggak bisa lihat Eva. Oh, nggak bisa lihat. Iya. Hei Mai. Cái mày á? Các bà tay cái mày hành du lượng du kia sang ngày một ngày mạ chiêu à? Bocil ini viral di sosial media Cái dịch thô vừa tôn à? sebuah lagu. Ternyata ini alasannya. Yang masih sekolah dan subscribe. Coba goreng ikan asin tadi, mama kan enggak makan ayam. Mày goreng ikan asin kan mày ăn, kau langsung jap mày ăn to aja hobun à? Kau langsung jap bà tay đâu, các chân phụ mấy ở xí lại xí mày không xí? Red Shadow. Các mỏ sau chói chân đâu mà. Trên là chiêu chiêu mày bằng nha, xịt chiêu. Hair color. Eye color. Cái xịt cái chiêu ấy, cái mỏ Kita nhá. ringko jahat nang. Ikitnya dua, gila dia keluar baso ayo aku jangan masakin makarangan, masak mantu terus, masak terus. Ringko bangko, buka kok. Bang udah capek. Air susu ibu. Tahu sih ibu baru tahu kalau ternyata ASI itu Các phụ mày ăn chứ lượng sắm khút ấy biong ấy mà thật ra xỉ xài ngay biong ấy ini masih anget-anget. cái nhung ấy đi đã. Cái nhung ấy miền này. Fungsinya. Coba ya, Gel. Papa udah makan kan, Nak? Cái xịt đéo, xịt thật ra trên đầu cây, cái xịt kẹp cút cây. Nggak makan nasi tadi pada. Xịt thì thái phá phỏ nào không xịt. Xịt phán phỏn. Đường cút cây. Kan tadi makan ayam kan? Iya. Salungku di heran aku, manci aku simpen dekat mesin cuci set. Alis-alis siapa yang ngaco nih? Các chứ mày sana, các mẹ nhí đâu sao mày sana. Ngay mua khổ nên ngay chỗ salon á. Không mau có nè, masa 7 ngày. Nggak mungkin ngay loh. Yang kesehatan 谈说今日的水平，无界各走放着影，没有深深的连接。说不完说。说不完说也说不停。Bluetooth mode. Apa apa? Mami. Ikan.
Papi ambilkan apa wewe? Kue apa lagi, Pak? Yuk, Hah? ayo ikut apa ambil wewe Oreo. Kue apa lagi? Dek kan tidak ada duit. Yuk. Aduh, ha. Jangan makan kue Leo, aku makan. Ke Bandung pada kota. Rumah. Sayang, seperti juga dirimu, tidak semua laki-laki yang bersalah kepadamu. Contohnya aku mau mencintaimu. Punya sayang. Cinta deh HP lo. YouTube, GoTube, pemutar video, pintar deh. Pada rumah. Tak cinta. Set phone rồi chẳng? Set phone rồi. Putus sinyalnya. Oh. Yang ungu yang mana? Ini ada ungu yang bahannya kayak ini. Sao sao? Hả? Mấy con hai, tại hai xin nào, tại hai xin nào. Eh, malah kaki itu sakit. Hả? Đằng gà cái mẹ trai thông chấp với mẹ hồ à? Cái Indonesia. Rangka gudang. Cái chẳng ai thông kiếm may cái rồng sổ cá này không? Chẳng cái một vết. Kalau sudah tak cinta, kalau sudah tak sayang, jangan kau katakan pada semua orang. Biar judi menjanjikan kemenangan. Kayak rakyat kena judi itu nyempong lagi. Judi.
Kang Sang lihat batai sini hasil kan kau punya rangga aja hasil kita dapat sosial Gimana sih dah? gimana sih Yang kau kata gini nak nyemur isi. oh gimana sih dah Kalau pekating, maki koi mati koi itu. itu yang sih ha nggak main lagi sih toh nanti gimana sih kita sedang fotoy guys Kamay, Batu. masak kamay baju saku nah. Di belacan ni ya. Nó bulacan này đấy. Thế bulacan là những chỗ ăn theo à? Là sập như nào mà sao? Cái hỏi nhá ngã chỉ lụt chiêu đâu à? Nhưng mà mau xịt lah, betul ya? Mau xịt. Orang tua gitu mana pada makan banyak-banyak barang. Paling dia makan satu dah. Ăn hổ xịt đúng xịt ngày mệt cái xịt thì mày xịt đó. Paling kau yang paling banyak makannya. Kemarin dia kakek ayam tuh kau yang makan semua. Kau nhớ sao mau xịt ngày mày xịt? Ngai mang shit ah. Nhưng mang xịt một phiên ngày na. Ngai shit yang kut waktu ngai jang cuha yang ngai kan Oh. langsung shit semua. Ờ. Di sini tahu kan mau tu dah. Ờ, không phải đâu. Sau rồi thì các phân mấy cái dịch trả xa cái kiểu ấy chuối. Sau rồi thì các mấy cái dịch trả xa cái kiểu ấy chuối. Ringo, tidur di atas ya. Kau siêu kawan. Mấy cái kiểu aja mấy dịch trả xa. Xịt lên là ra mày mẹ tên giống à mẹ cái giải bên giống bên này các bạn bên giống bên nàyเป็นยองซาเชียงอ่ะให้ปุ่นหลักก็คนđóสายđường phía giữa lắm thu dấp vậy
Cắn. Một bên nó như luôn có cầm còn ở kia, cầm còn nó là có. Sebentarnya luôn có bên giống bên này rồi đã. Mẹ mẹ. Cái nhúng mấy bùn belacan. Luôn có là pergi siap mang, siap nih orang siap. Ki lapor ngay tuntut to chana. HP drop oh. Ngapain drop kawan? Như còn hay không? Hay tin lapor ngay.
Anh chỉ còn cái tí xíu nhá, luôn có cả cái cậu xíu mà đó. Ngay làm không tuần tôi chọn. Nah cái tí xíu đang clip ở đây mệt cho máy. Anh ấy thằng luôn có cũng bay. Tôi các intensif kepolisian cũng bay yang đó. Nên luôn có bài còn hắc xe mà đó. Tới cái cầm lò bó ngay cầm tuần tôi chọn à. Tuntun balik à. Kau siêu maunya mentor. Saya pun kisah lapor. Ini lapor kan. Đây là bật lại ở thân kiểu dòng. Kiếm bao dùng được pendamping, tapi nggak kata saya. Kiếm phải giúp kuasa hukum, nggak kata saya. Nghe mày còn nếu như thằng hỏi đã lùng thiên chân nha lạc có ra thì thủ chân cho hảo luận ra phùng xì ngâu đó nhâm cái thân lập bậc jejak digital Pak, nyobain ini naik. Dan kian pun kayak lalaji dan tuntut kita ha, itu apa istilah? Kita melapor ngai siap yang tuntut balik ya. Tolong kan dia. Cepatnya kan yang sudah.
Cái din pasal 23 KUHP ayat 5 pencemaran nama baik ilmu kedokteran sifatnya ambiana. Ringo tuh nanti diangkat naik ke loteng bola. Cái hukuman nó dùng cái cây lu xăm tận thành gieo à. Ada. Cái choi đó tiền lu xăm toàn sắn treo bà hay dùng khen theo thì sót sót thì bà hay dùng các bóng chân nghề tiêu Đinh go ơi Đinh go tidur di loteng kì. Dia là mình nằm lên bú sinh lên cho mình phải thầy con ao à đi tôi đi vào tay không Em aja. Lihat enggak? Aduh, ya saya. Ayo, tepatin apa ya? Ayo, kerja apa baku? Baru kepikir nggak capek kayak orang. cái theo siêu luôn à Kayak apa kena? Ayo. đi vào tay hả Baru matikan lampu lo. Yuk, banyak nyamuk sini ya, yuk. Yuk, Umar yuk. tidur loteng mah amin cũng phải rồi Umar cepat lah. cepat dong tidur di loteng à Ayo. ini mah bukan dapat kau gih jalan dong Yuk. Aduh. betul jalannya kayak gitu. Perjuangan harus pula disertai dengan doa. Bluetooth mode. Berakit-rakit ke hulu. Berenang ke tepian.
Cái mô dư phun đừng bắt nhiều dư sủi mô phổ đừng bắt nhiều dư ăn kawan. Kuat tenaga, tapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai dengan doa. Kali chơi có cái phân tả đang ở kìa mấy em hỏi dịch trẻ này phiền à cái lôi ly lôi à bao chỉ cái dạng ngâu á cái nhụ á chở lôi ngà đuổi những ngâu chứ ngâu kìa trên thùng à ra đang làm rồi tiêu mày không gì nó tầm bắp biểu nó đó. Berjuang sekuat tenaga, tapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai dengan doa. Lagu Mandarin mấy khách chỗ lấy YouTube à? Mandarin. Berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Ngã chong á, sen phung kia có. Đừng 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 la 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 la. Dagu bấy nhiều khói đó này ba còn cả nhiều YouTube bị mua hay đều YouTube Vivo cũng nhau luôn rồi tổ mà cây bơi heo mày nhàn dính bơi heo hết mê la wifi diu gangguan. Di situ kemarin red pakai. Ada kah? Oh, ada lagi lah. Tanya Dedek mainnya kemarin ya, Dedek pakainya ya. Sông lại hiong chín lại tùy ngay treo ngay tông hề dệt theo kèo. Install pemutar video semua YouTube install. Thana hin sẽ bật tay à?
ngày gió mai bơi liu lười ngày liu lưới duyên bụi mai berangkat ponsel Vivo saya setuju kembali la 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 aplikasi YouTube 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 Go install gunakan sandi kembali gunakan sandi oke. Sentuh oke. La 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 la. Oh, error. Error kawan, error. Như truy ngay bội trôi dịch kín thời ngà xím xuôi mô nhìn cả ôn bùi kiều khung dịch bắt dịch nhỉ ngày mùi nhiệt chiết phá chiều ngày chiều trôi duyên bụi mai nhìn bụi thời ngà xím xuôi mô nhìn cả ôn bùi kín bù già ngày ấy trong cô cái teo ngày ta liện to xịt ca lấy phân phon hi hi mấy chú li an to rồi nhìn ấy diêu thô li rồi nhìn nhá ấy tí li hãy con cho nhìn mô thô lì ya mô mày gì xì hy vọng như ơi hiểu ti là cô nhìn mô tiên tiền chỉ ngày con tôi nhìn kiều như bơi xa chiếu xeo phòn install la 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 la. Dia habis metode hiburan
Pemutar video semua format musik, pemutar video, musik, recorder, app, pemutar dan editor video, pemutar video HD, video player. La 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 la. Oppo. La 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 la. Bọn ngã cuốn bọn đi lấy rồi chẳng. Ê. Nhị tôi ngay bởi rồi la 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 la. Nha lẹ mày chay chăng à? Lẹ mày chay chăng à? La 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 la. Hãy còn suy khi anh giết kín pu nhít ngay mấy heo phui nhít da mấy nhon liều lùi mạnh nhìn heo ti nhì bội biến cuối chúng nhì ly khói sosial hiburan sosial produktivitas komunikasi musik dan audio, fotografi, belanja, pendidikan, seni dan desain, personalisasi, cuaca, kecantikan. Ngày xưa chiều bông cái tôi giết bụi chiếu có giết bụi xịt chiều bông cái tôi giết bụi có giết bụi khó shit ấy trên trong giang suối liêu chút ya mò trái vui li bụi chiều xịt lọ hiểm bói trôi dính bụi ngã sim liều lùi in pu giá shit chiều bong cái tôi giết bụi có giết bụi bụi giờ mỏi áo liêu lê ní mê yêu chuối tô mai lá cây hà bể nhau khơi chong còกินปูยาจินสิทธิ์เม็ดไงฟันโนโตไม่กินปูจังเหี่ยวช่อยช่องโกเด็กไก่หาเป้เม็ดโตไม่ให้ลอโตกุยเดี๋ยวหาเป้ลอโตกุยYouTube chúng hiểu khôi hãy YouTube yêu hiểu khôi chết cả hỏi chong cổ bù cả YouTube hiểu hả music
Semua musik mainkan. Lalalai kan ya. Lalalala. Lalalala. Chính hắn này chỉ phải là học được. Mengapa kau tercipta bukan untukku? Mengapa baru kini kau katakan rindu? Mengapa malam ini semua baru terungkap? Kau simpan dia yang lain di matamu. Bukanlah perpisahan yang akan ku tangisi, namun pertemuan yang ku sesali. Natalia, kau jelas berubah. Natalia, kau membagi cinta. Aku insan biasa yang selalu tersisih. Jangankan dalam kehidupan, di dalam bercinta pun aku kalah. Katakan sejujurnya, jangan engkau sembunyi. Di balik mata kau simpan dusta. Aku rela melepas semua ikatan cinta kita, bila memang itu yang kau inginkan. Mengapa malam ini semua baru terungkap? Kau simpan dia yang lain di matamu. Bukanlah perpisahan yang akan ku tangisi, namun pertemuan yang ku sesali. Natalia, kau jelas berubah. Natalia, kau membagi cinta. Aku insan biasa. Kakak cicak ni, khói ba long gì, mô máy sinh ly, chẳng may xích duy mấy cô bí. Lâu nhìn cá chết cùng mày nhìn thì to mặt theo quay xin. Liếc cái cũng chen cầu tô dịt bầu mì. Ngã cây phên díu theo ngay cùng si chúng tiêu ca. Kỳ công đi hà tiêu ca ăn diệu ca. Dịp xa nạ chuột bùn chen sang diệu ta. Kỳ công sắm cha nhật khô di tổng tiêu ca. Thằng kỳ công tổ ăn diệu lộ nô. Ấy là phải sao cái thằng ăn xịt kia cái profile đó. Còn nó ăn trong lại phải ăn trong thải theo cả rồi là cái phân phô
Thượng Hải siang này. Si bos besar bos besar, bos terbesar. Halo bos besar. Để xin thải theo cao một cậu, chứ thải theo cao lý một cậu. Nó trong theo cô bằng thải theo các thằng, nó thải boss à. Lâu nhìn cá chết cùng mùi nhiệt thì cho hót tiêu bơi xin. Mình sao lại kiều khung dịch bật dịch nhỉ. Aktifkan kualitas suara. Mulai. Lagu Mandarin. Con đấy hiểu không? Lagu Mandarin populer. Cha, kata makanya cuman lihat baterai drop liao. Macet toh. Wo yao shen shen di lian qing. 深深的恋情，说不完，说也说不停。我闭上双眼，盼望再有一天，心酸的眼泪来到我身边。 我要和他相爱到永远，若情在这水边，就放这里。我要深深的恋情。 说不完，说也说不停。我闭上双眼，盼望再有一天。 心酸的眼泪来到我身边，我要和他相爱到永远。
当作没有爱过我。不能结合，不能结合，我比你难过，难过。当作没有爱过我。请你原谅我，分离不是我的锅，不要恨我，不要恨我，我比你难过，难过。我过去深深地爱你，你要深深爱过我。不能结合，不能结合，我比你难过，难过。请你忘记我，忘记痛苦或欢乐，不要想我，不要想我，你想我，你会难过。让过去静静地过去，当作没有爱过我。不能结合，不能结合，我比你难过，難過。我要留意嘅啱難過。轻轻地过去，当作没有爱过我。不能结合，不能结合，我比你难过，难过。Hey mê nhi với nhung tuổi ngài thôi ngã心中你不要做为什么不能留究竟是为了什么
Sung mau ada sung ngay cả như cậu xèo đã sung ra mau ada. Nhưng một年học lần xíu sung.就算你要做，也要告诉我，何时你才能再回头？Leo trong cày màu là wifi xiên một mày chẳng. 难道一天留没有和你不回头？Ngài ơi nhị mong nhị ơi tì nhị mô dèo cả nhị dèo tới tổ路向安常是看到。请你放开我，每自然計時。呀家哎呀，还重分你嗰邊有啥？阿hun di tu dia, di hun ko pa dia, ai dia家哎呀，謝謝你，感謝多多。nhìn con phun diễm trái chim cô liên liêu ăn tô mô dịp trả heo kết cô ngay tì môi chi hắn díu ăn tô tình liêu dịch nhân cô dịch nhân kín lo. Ini Indah Permatasari ini kau cini mau tuh di komentar. Ini Indah Permatasari ra. Ini Indah Permatasari ini kau cini mau tuh di komentar. Tuh ini komentar aja tonton pau. Unen phang chi ni ti ai Chang mấy ngay trong dịch theo ngày tì môi chi hắn yêu ăn to tên liều dịch nhân cô dịch nhân kín lo. sudah miskin bergaya lagi ya. Cia Cham. Kita buồn ngày cái còn như sĩ các Indah Permatasari bao nhiêu tí cái này sao bao ngày mấy tí cái tao kéo theo kéo kéo tao chu chu kéo kéo vào cái không à
cho ngày cho theo ngã xin theo thù cho cùng chém theo cha theo thù cho theo cha mang đi con mù ngã cha ơi cha miệng suy một có cùng có theo lòng mẹ con ngày đi nhau thăm trong ngày thịt cá cho liều lòng ngày thịt tìm thành chi một đò cùng ngày cho theo ngã xin theo thù cho phù chém theo cha theo thù cho theo ta mang đi bon mồm nyanyi aja bergaya pakai macam nyanyi aja 比愿我是谁？哎，好了，点击鼓，请与我相恋，看看我的眼角流下的泪。我恨你，但你让我不懂，但我的心早已难过。lagi potong duit angka lo caan mặt bunyi này cô ấy bongkar kalau kita sudah dibuat ya bongkar ya bongkar ya bongkar ya bongkar penindasan serta kesewenang-wenangan banyak lagi drama di jalanan ujung aspal Pondok Gede đi thừa mất rồi di kamar ini aku dilahirkan di balai bambu buat tangan bapakku
mesra lentik jari ibu. Macet ah. Nama dusunku ujung aspal Pondok Gede. Ngangku mới chong di balai yang terlupakan Iwan Fals. Kemesraan ini serdadu surat untuk wakil rakyat. Surat untuk wakil rakyat. Surat untuk wakil rakyat. Surat untuk wakil rakyat. Surat ini untuk wakil rakyat. Untukmu yang duduk sambil diskusi, untukmu yang biasa bersafari di sana, di gedung DPR. Wakil rakyat kumpulan orang hebat, bukan kumpulan teman-teman dekat, apalagi tanah famili. Di hati dan lidahmu kami berharap, suara kami tolong dengar lalu sampaikan. Jangan ragu, jangan takut karang menghadang, bicaralah yang lantang, jangan hanya diam. Wakil rakyat seharusnya merakyat, jangan tidur waktu sidang soal rakyat. Wakil rakyat seharusnya wakil rakyat jangan tidur waktu sidang soal rakyat. Wakil rakyat bukan paduan suara, hanya tahu nyanyian lagu ketujuh. BBM melambung tinggi, susu tak terbeli. BBM lagi.
galang rambut anarki anakku. Galang rambut anarki anakku, lahir awal Januari menjelang pemilu. La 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 la. Tak mampu beli susu di sini, di batas kota ini. Hari-hari berlalu bagai dalam mimpi. Mungkin lebih baik begini, menyendiri di sudut kota ini. Di matamu masih tersimpan selaksa peristiwa. Di matamu masih tersimpan selaksa peristiwa. Benturan dan hempasan terpahat di keningmu. Kau nampak tua dan lelah, keringat mengucur deras, namun kau tetap tabah. Demi kau dan si buah hati, demi kau dan si buah hati. Tiap malam engkau pun tinggal pergi. Bukannya aku sengaja. Demi kau dan si buah hati, terpaksa aku harus begini. Tiap hari hingga malam berakhir, ku tahu kau tersiksa karena diriku. Sejujurnya aku katakan, tiada satu pengganti dirimu. Sejujurnya aku katakan, tiada satu pengganti dirimu. Semua terserah padamu, aku begini adanya. Ku hargai keputusanmu, apapun yang akan kau katakan. Sebelum terlanjur, semua terserah padamu. Semua terserah padamu, terserah.
semua terserah. Ketika pertama ku jumpa denganmu, bukankah ini pernah ku tanyakan padamu, kasih? Ketika pertama ku jumpa denganmu, bukankah ini pernah ku tanyakan padamu, macet lah. Kasih, akan kecewakah kau pada diriku, kau pada diriku. Lanjur kita jauh melangkah, kau katakan saja. Terlanjur kita jauh melangkah, kau katakan saja. Andai kau datang kembali, cinta permata, aku begini, engkau begitu. Hidup di bui, hidup di bui. Mantap. Hidup di bumi bagaikan burung, bangun pagi makan nasi jagung, tidur di bumi pikiran bingung. Apa daya badanku terkurung. Ở đây đâu nhiều trong loài của con trong thật kiểu thật tốt hiểu cô. Đây là có hiểu tôi này cô rất thường kẻ thiếu cô được hot thật rồi. Mày trong比温柔似水，请与我相恋，看看我的眼就流下的泪。南无他他呀呀，南无哎呀加呀，萨嘎拉，面都加呀。
berhembus angin malam, singkong dan keju. Sepanjang jalan kenangan, kita selalu bergandeng tangan. Lagu Haka. Lagu Haka, lagu Haka. Tôi gọi hình thùng. Thôi mỗi chỉ nhìn cây sim bị thay hỏi yêu cô chim mò còn pen yêu mò ngay đồng tổ Halo, tes 1 2 3. Cek. Sang tô chặt theo chỉ nhìn tin shit ăn mô gì xì ngày xong tô ngà miang suối tô bay với ăn liu lùi nhịp có nhịp chi nhau bị mong ngã cái chín chi ngày mong ngày chết ca hiên ôm thay đi cụ to tên lối ngày vui liêu tô chẳng tròi ngày xong còn ngà ra ơi ngã mu chít liu tên lối sang tô chả theo chi nhìn chớp chiều ngã cái nhìn chi ngày buồn nhìn khóm mong trống trên nhìn mỗi nhịp ngày phung xeo ngày dô cũng theo dầu dòng tô ngày chút xây cái miếng suy tô mai với an liều lùi hy vọng ngã thân yêu cả mơ khấn say ngày chút xây cái miếng suy sang tô an theo mẹ ơi cả cụ cho tên lối cụ cho tên lối ngày vui đeo tô chân trời ngày giông đi lời ngà già ôi
ngã mũ chiếc liều tên lòi sang tổ chạm lâu chi nhìn mỗi nhìn chậm chim ngã cài nhìn chim ngày buồn nhìn con mò rộn xin nhìn mỗi nhịp ngày phun xéo xéo ngày gió cũng theo kéo xem to ngày chút trái cây miếng suy gió mây sáng to an liu lui macet ngày chú sẹp rồi thông sen bụt lò叮叮当，离开天津黑浪，叮叮当哎，叮叮当，离开天津黑浪，叮叮当，叮叮当。离开天津黑浪，左呀浪，去呀浪，ngày mây sau chiếu diệt thái ăn. Lagu Hokkien ya, Bangka, lagu Bangka, lagu Bangka. Rồi lăng khi lăng, ngày mây sau chiếu diệt thầy ăn, mây lô hay mây hôi lệ, cái quát xăng. Welcome to Unesarun Discounting. Ting ting tang ya ting ting tang. Lagu Amai trong hot rồi. Ngày mai sau chiếu giết thầy ăn. Bangkanya nan keng songko dah bangkanya lah. Mấy thập kỷ thiên oi bên, mấy thập kỷ thi oi thạp, ngày kín dìm và kín khô dìm, ngày mấy thập kỷ loi mặn nhìn, ngày kín kiệp và kín lọt ngập, kín pu và ngày xa chiếu trụy, sau cho ngày hắn bởi chìm lùi. Một chiếc ăn to lưu chuột quỷ liệu nhì hy vọng nhì bún ngày ký phủy dịch trì. Thung linh hồ lan su giáp ma khí coi
甜是切家是等來，等收咗切家引來千個劈樣菜，切家。用起來，切家做冇多煩惱，多煩惱人生。Ngayon kita. Trong hi lối cho nhìn mô tô phản nó nhá. Hồ lan su dập mà khí coi, thiêm si chít ca si tèn loi. Trong hi lối cho nhìn. Kita tidak mencong hi loi chít ca mô tô phản nó nhìn sen chín chín ăn kia lô. Ngày gia xích á nhông phản nó mẹ con ngày xích to phản nó loi. Trong phát xoay á nhông xích mẹ ăn coi. Nó chọi này hạ ca có đồ hàn mô mày hiểu chọi như xong cái bùi leo chân kín hi gió cái ngà miệng suy nghèo thon to nhít cho thon to liếng cung chân cả mày mi bố chọn lẽ cổ yang này nhị ship bắt bu ẩm này. Bảy nước bu gia phen yêu cả theo bu kha trò, đi theo muốn ngay vì ăn tiểu cô hồ bò, ngay còn mô biển, chít cá tu hay mô ăn tô chả mô á chê, yin vi chít cả mô ăn tô chê, hãy yêu tiêu nhìn khi thời bản hiong còn yêu chê. Hãy trong tô ngay hiong còn thời bản mô chê. Khi tô chê, yêu ăn tô chê. Kia cái chê chiều hè dịch sẵn hè. Mẹ yêu mình qua Hong Kong. Ơi cứ ít đẹp không? Mày chồng không? Còn cú rồi à? Cú nhân còn cú. Aduh. Nhìn con thấy con yêu dễ với ăn khu. Nhì con mò lùi kỳ lùi buồn nhì. Hãy con thấy ban yêu dễ, hãy con hiong con yêu dễ. Ôi mệt mày trung sĩ chít cá chú thân khao thiền dễ. Hãy con mô chê liếng ban yêu cổ khu. Chẳng hạ khu tèo chít ca yêu cam sang. Nhìn bùi chít ca mô chê trong ký tèo xa nhong. Hãy cây tèo nhìn dít săn yêu hãy chẳng chê. Kìa chê thời ban hiong con yêu chẳng hề. Aduh, kawan.
kỳ ngày trên ca tú ho xăm thời mò lui tên kỳ cô thời gian ngày bay xích phát phone mô cả nhìn thò họ lần số dắt mà khi coi nó chỉ có nhiều tít đi à mô xích thiêu à Ampu cha ngay cha xịt tên sâu cho xịt ca dân lây chim cô phết giống chơi mới kim hết đâu ngay nước tỏi lấy cô là bánh tròn xịt ca hết thuê xe cái song si kiện mê con ăn trong selamat malam thầy chết bóng cung xịt ca hết thuê xe cái song si kiện mê con ăn trong ngã cái miếng suy sang to anh nhông ngay hiểu con cháu xỉ nhìn nè cháu xỉ nhìn nè thằng nhìn con thôi ban cũng cho ăn họ cho mày hi xiong chiều bay tốt phân nó thầy ngã xin lý xiong to ngay bởi chuột tiêu thầy bán cho chính tít buồn chán chân dính ni cắt nhị kẹt cô la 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 à là chứ sao còn mệt thật đó à mang đi dạ hạ còn chiếu chiếu ở vậy nè là cái miếng suy sang to anh nhông ngay heo con hồ lan su giặc mà khi coi thèm gì xịt ca xịt tận mây tên sâu rồi xịt ca vẫn lấy chim có phết dòng chơi xịt ca hết chơi xe cái song si kiện mê con ăn chồng là cái miếng suy sang to anh nhông ngay heo con cho phô chỉ nói nhìn thằng ca cô à nó là pen nhiều đó đi biasa cái còn mấy kiểu cái con áp pen nhiều rồi nhưng mà gì xí còn áp pen nhiều rồi đó cái tùy nấu những cái thằng ca cô ấy đi tôi sẽ thì phó cái gì thằng ca cô đó mấy thằng naยังไม่ต้องลองสิ่งดูนะอย่างฉันบอกไงก็thằng ca cô luôn mua dùngอย่างนี้mua dùng cái nhìn mua dùng đâu à chỉ cái còn ngại ở đây mấy còn phết nhìn đâu cái cách gì nó thằng ca cô như này cái thằng cái gì xí chuyện họ đặc biệt cái Thái Lan xí rồi cái bộ chỗ mấy chị bày rồi đi hệ mẹ nó phết nhiều còn ngại dùng thế này đâu ngay mấy thằng các cô mọi người còn liên ngay mấy chồng ngay cái là đi tổ sẽ tụi mày bệnh mồm cái ăn hin là cái thằng đó ăn hin à cái ăn hin nhiều hin nó tính hết cái thằng này rồi cái thằng sát giả nhìn xong đó hàng cô gái trước chuyện hin đâu rồi tapi biết sáng à cái kén tuổi cái khỏe cái có ôi à nhưng như chỉ nó trong mèo thằng các cô tụi mình khỏe thằng đấy sưởi mũ leo sưởi mũ cũng phá kiểu hay trộn sấy bác cái xịn nào rồi như vậy kêu bôi à cả cùng hỏi cái căn mày ó cái căn cả ngày ngay căn tuổi lý cái căn tuổi cái sợ sáng ngày sát giặt thằng cái khơi hạ cá cô đó dùng hạ bể khơi ngay kho bể ôi nhưng như xịn nào nhìn cái chọn hạ cá cô nhìn xịn nào thằng hạ cá cô đâu tao bị khơi rồi để sinh trong thu người lấy xì sưởi mũ leo sưởi mũ cũng phá ai rồi bên nhà xì trong hạ cá có cái chuyện nào hạ cá trong hạ cá có gì nữa nó bảo cho trong hạ cá có bao nhiêu tiền áp được hay thằng đó các bác cái chẳng trong cái gì xí ăn họ là biết cái Thái Lan xí rồi cái một chỗ mày đúng xí rồi ngồi như thế nào
rồi ngay gắn mò rồi ngay gắn mò trong đấy họ cá cô nhìn ngay thắng đúng ăn mệt thằng bằng đi mà cái nào cái hạtไปchuyển khoe cá cô đâu ya cùng hỏi ya khát được hỏi mà đi cái chuyển khoe đâu ông như chuyển đâu những cái trong hạt cá cô chuyển mệt thằng hạt cá cô tụi mình nhảy khoe rồi để sinh sống thôn rồi nó sẽ sấy mũ leo rồi sấy mũ sinh pha rồi hay cho sấy ba ngay chuyển nào rồi ngay cho sấy như khoe mày cô nè khoe bông chín nhà này na kìa khoe đi đâu trong xẻo chín này na các bông chín nhân trong xẻo chín các nhiều lỗ cụ tùng nhí này còn nghe đi mày xí xéo ngay bên kia đó sấy kiểu cái xí xí bắt sấy ó bắt bút na như lỗ nhín chín này rồi mang đi như lỗ nhín chín này rồi còn nó rồi khỏi rồi nhé nhung sẽ chậm mỗi dịch mẹ tê cô như này còn nó tuổi như ba tùy tao ba ship chip bắt sấy mang đi như ship bắt sấy à cái nhìn ba sẽ sang mẹ tê cô không chính gì cái còn bay phình cái xoay cái bị nung trong đủ hết rồi cung phay cái lọ mèo xoay mày đủ rồi hả xoay cầm bùng trường hoa kun tiền này để xả sau ấy lọ hay mẹ hiểu hả mẹ thì phong hiểu này kun tiền thả lọ thôi yếu còn đâu ngay thằng ê ủ chi lủng hết đây theo lụa ủ chi lủng hết đây tuần tết mày tí mày thì phong hiểu cái chú cô dặn mà nung trong tủ cái loại nung trong tuổi hiểu kun tiền nung trong tủ ta sau ấy thì là sau ấy sợ thì hắn chỉnh dặn chúng mày na ở mày đến hỏi các cô nào thật ăn hiền là thằng đó tùy não rồi thà sang một thằng các cô sao giả thằng nào các cô ngay chiếu chiều chuyển xong hiện đâu rồi ngay chiếu chiều ngay chuyển não đâu rồi chiếu chiều bị chồng bẹt xí đâu rồi dạ cô rồi mà ai chậm bên kia ngay chậm bên kia chỉ theo nylon sọ là như tiêu càng xíu mới xin như tiêu càng xíu rồi nhưng mà thằng có coi như tiêu càng xíu còn ai ăn ngã rồi cái bù lái cây ngàn mang shit tỏ gì vậy ngày gần chúng mày chậm bù lái cây ngày mấy cả cây này chủ bù lái đó này chủ bù lái à giờ cái chuyện nào rồi ngày chiều chiều bị chồng bẹt xí đi rồi ngày thằng sao cái một thằng học cá cô rồi ngày thằng học cá cô ngày chiều bị chồng bẹt xí rồi ngày hạ ngàn cái hồng chỉ rồi bởi sao cái nhìn cái tàu lipa đâu trùng pha đâu kan đúng là sỏi thật đúng là thay lon sọ nên nặng gì ngon mỗi khi như tiêu chẳng xíu hay không thế kiểu ăn ngá kiểu cái bù lái cây bị sụp bằng cái bằng shit tổ xì ăn ngá kiểu shit là bù lái cây xem này kiểu cái lái sao bù lái cây kiểu để bao xì hot xí ra nếu mà mua trâu xé rồi xịn hot rồi bằng như trâu xé tụi mố trâu xé cả ăn bạch sấy một đen đó kiểu thịt cá hết thôi sẽ cái trong xí kiện mê con ăn trong mẹ bố xin này mì bù xin đâu ạ còn như mì bù xin là cái miếng suy sang tô anh nhau lấy nhau con suy chất ma khí coi kiếm gì chết ca xịt tèn lời tình sâu gió xịt ca dẫn lời xin cô hết trong xoay
故事留下春日跳人記。啦啦啦啦啦啦啦。小飛禮坐煙咩講銀鬼，因為發財是係命水帶來。啦啦啦啦啦啦。Cepat oh shit. Serapat aja. Oke lopat. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. Ali chào Khiang. Nem nem ni cha. Tian si dapat si chat nan. Kolap ni mau hari kolap ah. Ni shit 东西冇chim cái lăng này mà. Sẽ kolap ai. Vì đi ngày chết ca chiếu ho xăm thời mỏ lùi tên kỳ có. Vẫn ship tiết kiệm không à? Sự dân ngày bây xịt phá phôn gia tên kỳ có. Hồ lăn xú dập mà khi coi thiểm xì xịt ca xịt tên lòi. Tên sau tổ xịt ca dáng lời chim cô phết dòng xoay. Xịt ca hết xoay xe cái sông xì kèn mê con ăn chồng. Mà cái miếng suy sang tô á nhông ngày nhiều con. Nó xịt chịu xịt bùi hết đâu à, hãy mì cũng mới dạy xịt rồi. Nó thấy dạng là xịt thành con mà. Jangan sisi. Sisi và thêm thiệp. Tầm ba lắp block ngay nó một phần cái clip không thì block này đi qua block này
แบบถ้าคนก็กันได้เราให้พิ้นยุ่เล็บกันได้อยู่คน chung để bắt sẵn mấy cái dông này chung đi cái phút mình ngắn phăng phăng cái phút à những ngồi bị cái phút à xí à mắt theo cái giống đó là chúng sẽ nhìn mày kan dapat matahari mulai oke Nếu là một ngày những cái sạc quần môi cái sự nhiên như nào mà dùng cậu nhỉ cái sự nhiên như dùng chủ nhỉ cái sự nhiên như cậu về chủ nhỉ nhớ lên cái căn chỉnh làm chủ nhỉ nào cái còn những thằng các mặt tại không nhưng mà có thằng là mệt đi ngày mới đi mà sáng ngày juga mới sẽ đi này sáng hay không các bạn ngày ứng xử cầm tí tụi tí này sao vậy thế nào để xia đó tôi có những cái dài gì đó mà nào đó chỉ có con xịt kia không
左影左巴嚟影差咁。Còn giúp chặt nhìn bản sang ngay giả liệu cái chút tệ còn nhiêu phiền nữa. Mày bắt đi kì phải ra như kiểu ác quần xíu mà này phủ đều lấy con nào nè. Các tụi mày xí rồi trong hình này hả? Có hả? Cô lâu những cái món hạ loạn trong hình. Nó hạ loạn phút ra dùng cái sẽ tôi dùng cọt hả rồi. Nó bật cung mày không? Các mày xí rồi trong hình. Ăn hot thế mà chỉ hot đi cả những cái giảm mình là hạt chịu ngay sấy mũi trong cái sấy mũi sẽ cầm sấy kẻ nhất đấy mà cái hot cũng trong mong bài của bố xin chưa mày giúp phèn đâu à nhưng tí mày phèn là không rồi mấy thay giật sợi hạt đầu tiên con những phân sợi có bù xin và xỉn thùng hiểu sợi đâu sợi đâu không tin nhìn xỉ à tôi sẽ chờ xỉn hot như tôi giúp một chút chờ xỉn sẽ tặng hay một chút đâu lâu kỳ giả lại ốt thêm nhiều phiền nữa tôi cháu phiền nữa tí cháu phiền thêm nhiều biết yêu xí bà dạ vội một cái ghế đó bây giờ bắt phiền bắt đầu hiung ngầu kiểu như một nút kia đâu như một cái gì vậy mày đôi cháu thử cho chèn gì mày đâu mà xả bùi bỏ gì mày kéo cho shit gì mày cứu cái leo kìa cái gì cái nó xíu kìa mà để đi một trang xíu kìa gì cái người ta cắt đồ xíu kìa hiểu cái máy gì liệp dạy thật giàu theo dõi xít bắn xá lọ gì còn cái bố xin fit ỉ lấy xí mỗi lượng nhất tại hi của chín kẻ chạy nhất đẳng chọn các bác cái nút tỏ mèo hiểu mệt cái cô chín xin ở đó nhưng cái chỗ đều nhau bù xin tiểu gì hỏng ở đó với cái chỗ xin giả cổ hết quá như xíu các bác chỉ các bậc cá sĩ cái sắm bả đều đó thường như chảo lỗ hí tiếp tới nhìn chảo lỗ hí lỗ ai chả lính cả đàn nhiều chút rồi để ăn còn đó cái tu mới nhiệt tuổi cậu rộ đều
Jadi cái chi tổ mô cầu độ ba tổ tết ngay du chả phần dù pun đi chọn đó thì sáng à nó là các sổ thì chín liếc đồng sĩ mày tháo rồi không nào như may đồ ăn quý may rồi nhai cậu như con ở đây cậu à đấy như cậu liệu hả hay như mày tìm trọ đó cả lối như tìm trọ đó á như khu như lụ nhân chết nhân bạc nhân này mà dụ anh gặp cái khu lụ nhân nào hả các bạn dù mày gì xíu ở cái trộn nhìn được hình nó sai cái sai nhiều ngày ông hình đến thế các bên một nào phỉ nhìn ông cùng đó nào hả jadi bong bảy bong ngày ngay kan hắn kun tiền rồi hả kan sang hả cái du sang hả nhung đó jadi lấy đâu la lìa ngáp phần nhiều như xịt lem không xịt cậu lem không ngắm mười na ngày còn ngáp bị mỏ đâu mười na giống bái rồi như xịt chi đó nó xịt còn chí chia chí ngắm mấy rồi để cái phu cái chậu thì cái bệnh cái này được chợ nhìn cái bệnh cái này được kẹo con tiền kiểm siêu cảm thấy một hỉ hay hỉ rồi cái thế chuột rồi thì sang nhân lắng đó nhân chuột nhận ngã ha nghĩa rồi trên bạn ngã các đồng sĩ bảo theo lấy thì dịch nhà may kẻ bạc chen may kẻ bạc chen á ngay khi đó biasa aja yang dah biasa yang ini cái sao còn bị du cổ ca leo cổ chin leo du cổ ca leo cái mố chẳng mố chạy à cao cái si想法à đó để cái cầu độ cái cổng ăn du thầu leo em bởi cái leo ngay chiều ngay ship si xoay hả đó nó dịch khơi bốc á chỉ mạng mông bậy các chỉ mạng gắn còn dịch âm không đó âm chỉ mạng nhập biểu này sang ai nhận nó cái khuẩn thiểu bỏ thế không sấy mùa tu sửa kỹ xét bởi hot xét theo lên theo 6 chiêu các sebenarnya các mbak salah dong sih pak cuman wah kiri punin ka dùng salah hết dùng các bên các chủ tròi à chứ các chế các ăn tôi dùng đúng gì ạ cái này biển thì cái mới phải sang không gì những này biển thì cái này cái mới phải sang không gì bây giờ các ông hiểu phụ nữ cái chương các sổ không thế nào cái chương các sổ trong đây cái phải sang cái phải phân sang chọn gì các ngày còn ai sống bài thổi vòng được bông bảy sẽ cậu các ông gì ba cậu đầu cũng đỡ hiu ngò bông bảy chứ mới bao nhiêu biển chiêu xích chi mình còn có ăn hiu xích chi mai còn xích chi chiêu đâu chỉ trước ngày 17 trồng cái đâu xa trong máu chỉ các mình còn trồng cái nhìn trong hình còn độ ôm mỗi lần có gì mấy ông sĩ cũng hiểu không nào để ra cái sao tôi sẽ cái sang còn cái sao trong gần như chỉ mỗi ngày 10 ngày không tận phát lên này ngày không cho ra cái tết nhà hàng chèo xoay mấy tiền kiếm xí các mẹ du nhìn tới các tiền trọ hả cái bây giờ lý giải các xây quỷ gì hắn thủ xua tu cầu các bằng siêu à bên nga này còn sợ thủ xuôi đó
cho chết bật trả sẽ phô chị liền đôi lên gần là sĩ ban đôi sẽ chiêu một chồng hồ đấy một con hồ như đó sẽ phô đâu đó chỉ có một con hồ đó một chồng cái hồ một con trâu hồ sẽ kiếm cái cạo phải pan đầu cái cạo phải pan chân bỏng ở đâu đầu cái cạo phải pan trong đồ chân bỏng nè cái dính bị đồ đó cái sẽ có đồ khủ nè trong hình nè khủ đồ bay khủ đồ cái mai đồng si bên cái mệt chiêu nhớ phố gắn cái phu đồ ngày đồ thì cái phu theo cái con cái chuyện đồ lem phỏ cái lem phỏ như này chuyện là như xong đấy cái thiện yêu đâu à cái sẽ ăn nguy hiểm nông siêu trong lý hại gần là lý hại sẽ cái đó ăn nó ô chiêu xỉa chiêu người ta sẽ quỷ đó thấy nhìn đâu à cái điên khiêu đủ khiêu bởi gì đó là cậu các ông gì nhi mạnh gì à mạnh cá gì nhất định rõ lọ hảจะพอหล่อเหลียงลิ้นจะพูดกับตับไตปัดแกหล่อกับผู้สระแก้วไทยกองลอยเป้าบุยชิวกับบัวบุยชิวกับหิวกับชุงเหียงสินะบิมบุมตาเดียวจะเที่ยวไอ้ไทยกองไอ้โก้ไทยกองไอ้ตัววันกันบุยให้เรากันยินลอย水ตัวเข็มกี่จอกกี่rồi đi phân khu đi bong cái tay bắt cái lò cả khu kiểu cho xin bạn kiểu khu liệu nhắn chuột đi đó đi phu cái chuột đi cái phân tay bắt cái lò khu xiết trong ôn sao cho tiền tem xíu ya tay hi nục sa cầm bằng ăn tem hello các masa depan mau chiu à mau masa depan đâu cả cái gì chuột như lót đều như chuột quá nhìn như khu như bên ship cô nhà như xiong này khu như bên ship cô nhà cái tổ phí mai bà ba cái tổ phí mai mày còn cái nhìn cậu do mày còn một cậu dọc cái nhìn cậu do mày còn tiền chọt bỏ ra tao ăn khu gì lụ nhân làng một cậu cái mai một trai hả một cậu mai một trai tôi bay với món à một tôi bay với món cho hồ như cậu cái mai một trai cho mày mẹ cái gì xí còn tôi bay với một còn nè một con tapi một cậu à tiểu nha mấy như thằng ship boy à cái sản như còn mày không xí đó jadi kan ke masa depan mau chiu ada mau chiu masa depan mau lah tentunya kau jok lihat ni tu ni kau jok lihat ni boleh punya mau cok lihat ni tu udah mau masa depan lah apalagi ni udah cok dah các phô các khu liệu nhà lăng yang chuột này vô phân tay các bắt cái lỗ để cũng đi kiểu ngay chỗ bên tiếp nhận để vô thằng nhị xếp lăng xoay nhìn mà nó mấy nhị chuột này nhị xếp bật nhị khu nhị xếp nhắn nó hìa xếp cô nhắn nó hìa nhị chuột ấy cái nhìn lỗ hết mà nhị trong lihat ngai mau ni biasa kan lo kyu kan you kong do hukum seumur hidup hukum seumur hidup nompen nak kejaran ah cái con cái xoay vậy nè vô cái này như kan seumur hidup kau berapa kita ngay misalnya ngay sisip nhị xoay hả mấy khu giống thế này dulu ngay tu xong rồi chỉ cái gì tôi xây ra tu khu gì tôi nhà mình thích mẹ yang mana chỉ cái tu khu đó gì à mà vì hay du nhìn hay giống còn đâu còn như xếp thằng con bông bể nhìn cái thông xỉ như này thông xỉ như này
Kan mấy khu sở một hidup à? Khu sĩ apa kok? Dulu dia nggak hukuman seumur hidup dia sesi tau dia tuh kiểu tau kiểu à. Nanti mẹ kiểu tau gì xì à. Nghe sẽ sướng đòi trong hình à? Mang thịt mè hả? Nanti chỉ cái 2-3 時間咪 eo咯。Berarti cái khu cái diệt cái diệt mè âm kiến tuấn à? Cho đó cái xì ló. Hiểu không? Cái may cái makam pahlawan làm sao? Kan dân bóng hả? Mấy khu đâu hay khu đâu khu sở một hidup si dân bóng hả? Tapi家伙而家把呢啲而家行時咗咗些咗衰。Cái tịt cái xăm cả lý xăm trong hình như hàng này hàng hình sẽ cái trong hàng hình. Bằng đôi nhìn âm kiến tuổi. Chỉ sợ. Tentang cái hukuman seumur hidup beda kalau kata itu kurang lebih sanyong ah, you làm tu chong, đi đâu you nói chung là nhong à. Trong như hình. Cuma chút anh à. Cái chuyện đồ ăn nhiều you làm bằng ăn. Mấy còn ta chẳng tụ lọ chuyện đen. Jadi ni saya kira dia tu juga kurang lebih 3 kali si 4 kali liu eh. Ngã kêu mẹ lọ liều ấy thì là bông hỏi cái kia trùng thì chặn cái bộ ra sao? Dia paling cái saya kira dia paling me 3 kali si 4 kali. Saya kalau kêu dah lọ thay ngã kêu kan pun cái kiểm soát chỗ hề kia kan cái đồn bèn kan pun cái kiểm soát đại diện đó kan cái kia phổ cho chung hề cái kiểm soát liều à cái kiểm soát liều hầm cái lọ lăng xuống tiền trọ hạt đó khu ở đâu kiểu khu nhân lăng này bé ăn ngào cái hukuman ringan lah. bây giờ ăn ngài nhìn vào nhìn dia waktu ke emosi dia nhìn một con cái ngà nhìn udah emosi dia cái mo song cái bún nhìn theo tổ à cái bún nhìn theo tổ ngay bác hàm cái mỏ mà nhít bát tí tao lọ âm ken ngay còn chứ mới thằng cái còn à cái đồ mấy cái đồng bèn mà phát nhìn đồng bèn như ngà bà kia ngà nhất chút nó ngà nhất chút xin nhà kêu nhà mẹ lọ thay à bán nhà lọ boy không kể gì mấy nó lột phôi lột thay à cái khi ăn cái phổi chung cái kiểm thật liều ấy như ngay hàm cái mỏ ngay chống cái chung chọn cái còn mấy cái xí đấy hồi được bắt lửa bắt mang đi đều ôn định đến chọn nó lặng xuống lọ cute đôi ca kiểu khuôn mấy khoai ngà kiểu nè đến ta đâu miền xe chưa bố chúng à tetap tinta lah you masa lo chok boy tintai bây hàm sai cái kiểm soát một khoai chung tả kia đó kia cái kia chung lọ không phải chung lọ và đó cái chung mà mua cái chung gì à mấy tiaอย่างแบบนี้chungจริงchung ai chung à rồi như ta搞chung như cái này cái bị bật thoáng cái chả nhá chung hay jin chung hay chung à ban mấy jin chung hay chung jin chung hay phải chung đó jin chung hay mấy như tiền tá và khu bạc trả lăng nhất này bạc trả lăng nhất kurang lebih me 6,000 蚊1點鐘。嗰時要我老婆嘅樣嘅我從邊來，我老婆嘅拜樓梯緊要就做檢查嚟都有嘅，要做邊嚟冚cái phó hay mua xí kẻ nhán à, chứ mua xăm nhân lăng đó mình sao là? Dạ, tôi lại làm xin á, cái yêu cái yêu mày không? Yêu đồng mì xì đi, mấy đồng mì xì ăn. Mua xí tiền xăm nhân lăng, mua nhân cái chủ lý. Chắc chỉ cả hay còn chỉ cả một chút đeo xuôi nhưng mẹ hầm cái nhìn thì cũng hiểu. Phải hầm kiểm tra thì chủ lý à? Itu mau pengacaranya ni kacung. Cái đó. Ni yo lui ya, ni học pengacara ni tu tiền sung theo à. Ye chut lui ye kacung à. Ni mẹ chut ya tu mẹ chut ya ni kacung à.
Dân bọn họ, chim một họ. Chim một liền kiểu như họ. Kan yang mesti tanya nyen, kan orang ngalian như tôi học phát sang có tổ chức nên một nhà kia. Các mẹ sẽ xong như nhân mà. Dulu ngai mấy con nói nga, mà kan yang phát sang nhỉ. Ừ. Kalau như trên nhà một con yang phát sang nhỉ à. Đâu mày liên nhìn cảm ơn à? Như ngai cả ngai tiền chiêu ngai coi ngai tân sa. Mấy cái sáng như tùy nhìn dân leo. Cái như tụi. Ngai tự yang, bagi ngai dia anyung itu sih dia mau di sih à. Như mô bồn xì leo, mô bồn xì mạch nhìn leo. Ngai mau pun sih. Dia hangan mua long. Mày cái sẽ dalam arti ba như còn như môi ba sebetulnya ba như mô những cái kemampuan leo. Ngai mau anyung kemampuan, dia hangan mai tổ nhà nhưng mà cái tư ngai họ. Ngai dia ngai mau sim lôi, ngai mau sim to lôi lấy. Mày bóng phải như mày hỗ trợ nè, như mày hỗ trợ nè. Không phải ngay cái chuyện mình hiểu bộ lan, đi hà lẽ bảo những anh nhưng mà hiểu bộ lan nha, xong hay như này hiểu bộ lan nha, bộ nào lại cậu à? Trong như còn lý gì với tụi mày cái trong bạn mẹ cái như xin trong cái gì nè. Ngay ở Cipala kia ngay một Cipala kia bukan nhìn, bộ phòng cái mẹ xong nó lại podcast hay po xong nó lại podcast, mà ngay nhìn cậu kia nhìn cậu kia. Cái sama juga, cuman kita kan may tanggapi nhiều. Thì mấy một cái ngay cái tại sẽ cũng ngay ta bên Bắc Cô đi nữa. Như ba một lý hả ba, lý tư nhìn ba chân thủ ba, số to ba, bố bài như căn chiều như Mỗi hoa, mỗi dùng hoa như có mấy mỗi dùng hoa luôn. Mày á? Có mấy mỗi dùng hoa. Bố bài như căn chiều như xin khen, xin lý hỏi lý hả ba, như còn chút lấy ba. Mỗi dùng hoa. Chân thủ ba, phụ nhì đâu. Mẹ còn mà sao xí ra anh cho ra rồi cái mẹ hỏi rồi ra luôn như có những phụ ra phụ rõ nhau đồng xí ra như mày hỏi mà như thâu cho đấy xong đấy xong tốt lại à dạng phần đi tiểu gia công tiểu nha mấy này chỉ một anh kia ơi đi đi hả chứ cũng Mô có điều như ai lúc họ có điều như ba ngày chiều như ba mungkin ba như sẽ punya tả liều đó như chỉ như ai ông mang Việt sẽ có những tả ngay như mang chụp xe lắm như ba nhưng tụi mà mình như cái ngay bà chạy tao sang ngay nhiều như đang sổ như tả ngay mà để không như ngang xây chặt ngang cho mày HP tụi con rồi à cho mày HP tụi con rồi như anh có thay cho mày nhà chính cho như anh xây chặt à ngay cô ngồi như vậy chứ mốt không mua ăn có ơi bà dạy tâm ai cô ngay tầm bà vậy tức là mua ăn có à bao nhiêu dương ăn có ngay cô bà dạy tâm mẹ bà dạy tâm tao có nhịp khung liền bà đi mua ăn có tapi lo sih kalau dia nyanyi di setiap kawan lo lo sih nyanyi setiap kawan lo bukan setiap kawan waktu ke tampala misalnya cùng xin nhiều phía xin ngày gan nhỉ cho ra ngày udah tiang cái gì này nyi salah yang yang salah persepsi ya waktu ketika Chin Yun Fui mang lại kan ngang Chin Fui lời như kan chéo lo cái suy kan đuổi không án mày mau suy kan tổ ngay lo suy kan mày mày ngay rồi ôn nhiều à như chéo lo cái không án tapi ngay muốn quay cho yang dia hay còn ngay tuy khỏi Chin Yun Fui lời đó ngay langsung caca hang thì thằng cái chim một cái tủ loại ngay tại cái tả xí bên nhà dari unsa ra ngay tụi tin nhìn là luôn ngay tin nhìn ra ăn sạch cả này nhìn tuy là ngay yang chỉ ra tại ngay con nhìn ra ngay chỉ ra cả một cái nào cái bữa nhật Phi có tiền tuy như thế à anh có chuẩn luôn nói chung ngay bây giờ bạn đi ngay không nói như là ngay sang nhà như mua là ngay mẹ con bị ta con mày berita như một thụ chuối những một con berita na chứ một như con shit mà ngay mô tô từ YouTube nam mô tô YouTube ra để đi ngay con bị ta để đi sẽ hộ xin nào mình như mấy con shit cái còn không nghe cảm bá như con bố chia yang như nè tờ bảo lý thụ như nào ngay con không nghe cảm bá thôi đi sợi mộ ai ăn chỗ nào mẹ như tôi sẽ ăn chọn em chỗ nào
Nyan pun hunza cho Sulawesi cho à? Hắn pun Sulawesi cho? Hai. Aban cái aban sih nah, aban aban ah. Còn kia mình phụ hộ gì không? Cái hak aban ah. Cái mình phụ hộ gì? Cái juga khi nào đi Sulawesi cuma tiap etap. Yam tolim ăn kiểu món còn kia à? Tại nggak ada kan Phật long. Ở mấy kiểu hải chúng kẹt chọn. Chúng nggak ada kan chúng cái thằng cuma ăn Phật à, chẳng đi cho dia. Cái cũng như là bên Pak Kosen sa. Pak Ochen à? Ồ hả? Như cái hình mày Như còn cho những cái này. Nhưng mà Cho những cái là. oh nikel batu bara ya. Kita banding kalau batu bara. Nikel. Nikel yang coklat. Berarti cái terowongan này. Ini nggak balik tolong. Sao mày? Indonesia, kan dulu sim bayar tanah Indonesia. T. Ini kan cuma coa. Ayo. Kan cuma coa. Kita main à? Cái này cho như dọn này, tụi nó chỉ có sành tay. Chón phá. Dạ, tụi nó chỉ có sành tay. Ừ. Cái này chung à? Có kiểu chón phá đấy mà. Dạ, khi mẹ thấy bắt ăn kiểu à, con Malaysia ăn kiểu à. Nhưng mày bà dễ tâm thôi nhưng mày chờ đền thì nào. Đấy à, bây giờ xem nhé. Mày chờ anh Tôi đồ hỏi cái bộ cầm xe xích ra, tôi đồ ông bỏ ra xe không gì chẳng à. Giá cây cho nên tôi xe em quen. Mày như một cái sòng ấy thì là chứ bộ. Đánh nhiều cây sau nhìn. Có lúc như sản chiêu ghiêu trong hình ra trung kịch như này lôi. Tôi cho đi ra, tôi thấy như còn như ai cho xe. Tôi thấy ra như còn như ai lấy đi cho đi ăn, tôi hiểu có gì cái tiền phà thì biết không ngay trong cây sau có gì đang cái tôi mời. 4 sợ chứ bèn cái đó chứ bộ. Hiểu. Mấy cái trồng tuổi chứ bèn cái mò. Dù là dù mua ai cả cái chất phê mình phát triển. Cái gì cả trồng gì cả nhiều còn kẹt như thế nào? Nhiều còn cái ní mẹ con như của tôi về phiếu mẹ con như ai bà dân cho máy. Kita kan hiểu bengkel. Ya, bengkel tidak mungkin lah sen Phuket ni nhìn cho đó, kan you fan nhìn đâu hả? You fan nhìn là. Đó. Chúng cái cuman pantau chứ à. Ừ. Tôi sẽ nhìn tôi suy cái gì nào. Cái ôn sai nhìn cho sẽ sức kín bảy khiang họ. Bảy khiang nhà mẹ làm xe của tôi. Sẵn tay của tôi hả? Làm xe của tôi ngay liền đồng sống như đang ngay đi chợ đi bay đó, thường nói thế nào? Tụi bay. Nó theo tôi không trả cái sủi trả cái sắm ba đó giá trị mọi trong 30 cha. Nó里班呢唔是中學要30cha. Sedangkan Pekpan dia sedangkan Pekpan最少dia 35 cha 40 cha. Ngay tới sang trong 20 lah. Berarti nya saya hiểu mà memenuhi target ya, hiểu penuhi target đó. Jika kami penuhi target dia, kita còn jika pak lagi cho, kêu là phần game yang mau chơi. Cái bảo xí nhưng hả? Berarti kan to lan xí như này hả? Và như cái còn mấy cái kiểu đó, cái kiểu còn thang này còn thang này. Mẹ chúng cái như mau penuhi dia kayak target cái mau premi đâu. Mau bonus hả? Kemarin kan kemarin kan bagian bangko cuman dia pergi theo haloi. Karena kemarin kan kita pindah Songta. Jadi kita pindah Songta dah jadi chúng ta nhìn theo haloi kita ngay nhìn bơi tòng. Chúng ta chiều cạnh nhìn Songta cạnh nhìn Simpang Tây. Nhớ cho ấy kiểu lưới nè, chi một. Tự nhiên mẹ chỉ sau mua lần bữa mẹ xịt giáo mua như là bữa mẹ xịt xong ngay bây giờ cho xịt xong cho xịt theo. Đi chạy nhất xếp theo. Hay mua lần bữa à?
mỗi lần một ship theo.最少10條，12條出啦。你冇諗過呢12條出，kalau你諗過呢都可能係14條最輕啦。Ừ. 你因為12條幫佢報檔係8,000。Hay Alice Simon quay trò trong này cũng chén nó hả? Bác sáng mình phân. Cái này nga cũng nhìn aja biasa ki lembur fulia sang aja cho rồi 10 條啊。to. Cho được 8 條 9 條 10 條啊。Ừ. Kalau hay cái phân công hay cái còn cái mày chủ tịch cái mày chọn ya, apa đi mấy cái tết thiếu ní. Ừ. Bạn thấy cái gì hả? Chứ mời. Đi còn xây juga mấy xây nào luôn, soalnya ali cho tôi juga mấy còn cho xây 8 điểm chung ya tu 8 điểm chung chọi ni mấy à. Ồ. Ni cho 8 điểm chung paling ni cho paling 4 điểm chung.最多咧都5點鐘最多啊！ăn trong cái hả? Mua cho phụ là hả? 我多苦啦！你買咩什麼初蛋？冇講下啤。Berarti kan santai saya sendiri hả? Santai, cuma asal kita mau dia kau mau tersumbat. Ừ. Cái du lịch thì có mấy con mô lịch thì có hay như còn cái chạy lên thịt to nha. Thịt to nha cái mô tả cái phong cái mô tả trước đây nha cái gì bị bao trong cái mặt này ra bao trà. Cái mày bầu cha. Bao trà啦, cái bị bao à. Mấy cái đúng gì phải chọn phổi đúng gì? Đã đi giết leo to bắt leo to 什么都佛啊。cái tủ lọ đấy cái tủ lọ都成佛啊。你執東西你冇滅害咧，就你一溜到8溜咧，就你要執冇東西冇滅害咧，你都會爆啊！爆死你那個！你先你掹要別人啲爆死你講係送到收到爛嚟就要過嚟燒來哦，吞燒自己也要。Ăn mới hiểu mày họ các thầy sĩ con thấy ra họ. Thầy sĩ con thấy. Bật đi cái tủ lọ cái kiểm toán khác này phân chủ nhà mình này sao à? Cái này chủ lại bên nickel là. Bên batangan nickel hay lo aluminium nha mà. Lo trong sa yang sa như thế à? À. Mấy trong sa yang tổng bộ yang à. Ồ. Cái nickel hay trong aluminium nhau hết mà. Hay là cái sợi sợi xi hay. Cái lo ở bùa sợi. Logam đó này, chứ không phải logam à? Hay. Cái gì mấy phân kỳ chuẩn trung cật. Kim ti,最右邊嘅凍啲哦，仲係啲咧嘅床咧，你Sulawesi椒，Kalimantan Tengah di Kalimantan Timur椒，中嘅椒，Pohon椒，唔知後邊嘅地方椒。Ở đây cái này mới bị giật xe siêu chứ một.冇啦，佢冇隻嘢嚟啦，佢跟要唔知要咪再。Cocok tanpa lah kerja. Dia bawa gitar sambil nyanyi kah Kak Phong. Yang si cho lo mang cho sama như kiểu chuẩn rồi. Tại sao? Cả hai à. Ồ. Cho sama như kiểu chuẩn rồi. Chứ mày cho. Mày sao cái tại hai you hi cho đấy à? Kiểu thân kiểu nhìn. Có cái commentar đây. Mẹ cái tàu hai à, cái tàu hai như là. Cái anh to cho sang chặt qua như anh sama như cho gì mày cho lưu chuẩn. Cái tôi chỉ chân nhất du liên cũng tiền một là cái chuẩn à? Như liên cũng tiền này sự kiện như mày phải như cũng tiền như mày cho như tăng sa chuẩn như tăng sa mấy phiếu. Ồ. Cho như cho sama như chủ tịch để xin nhá, chứ mày cũng như phiếu chuẩn. Sao mà nhận 10 kiểu hay là kiểu ship nhiệt này? Không phải kiểu ship. Này aja kiểu ship bằng như mô chuẩn này. Này aja udah như mô chuẩn. Cái đấy mấy tấm ship đâu ship họ chứ một.
xí xịt hỏ thấm thấm tôi Cái xem như theo tôi suy có nghĩ một phản hay cầm bung tụi giờ hay cổ ta三朵回春啊， ở Thái Sơn tù 回春， ở Hoài Xuân cái đúng sĩ kia bây giờ hả lấy là chỗ nào chứ một ngày tia cái ngày tôi một ngày tia nó sẽ như chỗ như vậy thì như cái chọn ăn như ở phần ngày tia ngày mùi con ở như cho xem là đó nhất ngày cho đó yang penting asa工钱有量工钱多好啊， ừ. Có như mang chuyện chút có môn như thế chẳng cái tủ loại được俺唔少出，做啲生啊都多。你所做緊拜節緊係要兩分鐘10點鐘啊，要分我費冇做嘅。ừ. 啊，生係 Thằng cái như chỗ nào thằng sen như chỗ nào lý bày à 喺今年六波，後來現在冇做，就點解六波啊？ ờ 六波今年咩四百萬千， dịch như là 百 yếu thầu hả 423。 ừ. Ini tu to pai dia ni cho sumia jam jumnya tu 400 千。 Thật bằng thế như là Nah, ini 400. các bên như mê nhất là bụng ăn mê họ tốt bạn theo đều Kemarin pun tak tahu tak ada. Ngai trong chân nhẹ công chuyện nha, pun tak tahu tak ada 70 條啊。 ờ nhưng mấy ký ngay là chứ một mấy ký ngay đâu tàn à Ni ya ngai me pun ngai hapo share ngai kato ATM pun ngai jian lah. Kalau dia you samca ni si kan you dah si kan mau tahu了。 ừ. các bên Ngai chú ngai mấy ở chỉ bà la nha, mấy打數nha. Ngai cho kiểu chân nhẹ可能là要溜到100條要啊。 bằng theo à Hay từ kemarin mới tạo số tài là đi là như mô táo nào chứ một ya mau tài như khi một cái situs như cái situs đó yang nggak mau tài long mà cái tôi mua nhưng chỉ bảo là semua nggak mau ai nggak ini pun nggak bisa yang nggak tuh nggak jadi nggak siang ya mới như dùng cái situs tampala ấy cái hiểu rằng này Masih sebenarnya kalau ada sih mau soal tanya, cuman kemarin yang mau main online jadi di bang Pak itu tahan. Tại phân nhập càng ba yêu tahan, yêu phân nhập cả两条tahan, cái còn nhập两条tahan. Cái như sắp kia cái rồi đó, nhập bữa nhập nhập chiêu à. Nhà mấy cái công trình tiệm năng lộ à, tiệm năng lộ 13條lang啊。 mày như lên chim Bằng thành công tổ chiêu à? mày như lên chim như bạn đến chim à Thì các bộ su ở đây đang chuẩn rồi mà bây giờ cái còn ai cả tôi cũng phải sang hết. cái như phân đập tập kia phân đập có xin nhưng mà như là nhíp nhau mắt không hiểu chẳng chứ một nhà nhíp nhíp ship theo cái nó như tao lên nhìn cái bên gì chẳng Ủa đây không mô tả luôn. Ngay cắm nhà anh dùng gì chân nhà lưu lượng phóng giờ anh cắm nhà nào. cái như sang tổ mua phiếu mua túi loại những căn túi mấy tiền phải nhiều cũ Ngay cho ngay lò sẽ còn như thế đó luôn nha, mấy còn chỉ cả còn mua lấy cả dính nhiều nha. Ngay đi chân nhà 10 條ngày tụ mày 8 條ngày 6 條ngày mày 3 2條ngày mày obligasi 4 2條ngày mày để dana pulsa dana desa dana tao obligasi à có mày 3 dòng cái hiểu chuẩn đấy không chuẩn đấy là bao chuẩn đấy là 3 cũng mau còn chuẩn đấy. Cái 3 nhá mau còn chuẩn đấy sang hợp sát kalau như còn obligasi đã cả cái desa dana đã tôi có cho này cuman anh cái chuẩn kiểu lên à cái obligasi dịch nhân mẹ dịch theo mẹ chân si bán ăn rồi dịch nhán dịch nhân mẹ si cái ngay kèm cái truy xe ba sân này si ba sân si điểm
Cepat apa nih? Các dịch nhân chọn gì bằng năng tuần như thế mày chơi? Ngay cái này bà đang ngay pun ngay ông chị Palahat. Các người yang như chim sang lại dẫn ra mai như lui biểu ngày hồng cái khơi cô bị tiệm người chẳng? Rồi là nó sao luôn. Như chính nhịp trong nhịp theo chứ nhịp trong nhịp trang nhịp trong nhịp theo thì nhịp nhịp theo rồi. Nhịp trong họ cái nhịp cái mà chỉnh tầm ba. Các cái jahat tutup cái aplikasi sih nah. Sekali kan main aplikasi hang. Sekali kan OJK pantau. Kan bảy trong bảy masalah ya. Mau masalah Walaupun kan aplikasi mau dia sekali han. Oh. Thì OJK sekali dah OJK dùng đó cuman lewat aplikasi ya. Cái gì? Berarti cái cầu độ cô pasti nah ho. Ya. Daripada kau short ho. Hay là tàu số dia nhịp trong nên ship như cầm số nổ khung à. Trong này mấy dia dia. Những nhiều số nổ khung à. Như bây giờ ship như bây giờ bây giờ sắp điปั่นgiáo. Cái gì xong mê gì à xong mê chỗ mấy. Ini jika ahli coy sana. Sebenarnya ahli coy ya. Ni caknya Sophie, ni caknya ahli coy Sophie kira-kira ya oleh long ah. Paling me 2-3 條. Wala. Mo? Caknya Sophie paling kurang lebih motong 400 sih. Motong 400? Motong 400. Quán sang này. Ngay mấy dân tụi mày cái lại cái dân à, cái ban ship của nó dân này bị bỏ. Ship đi nhưng tâm chiêu đều chứ mà. Ship kan 8 triệu ấy, ship tu ship Samsung ship diam. Kalau paling ship kan Sophie dah. Paling mejan ki, kopi. Ngay cũng như vậy nhất cũng chân ship cột theo thầy. Chỉ chắc nhất Sophie bạn chân như cho dịch nhân mô chuẩn đó nhưng mà tôi sẽ như thổ xịt cái yang chứ một. Kalau makanya kami kong along jika ahli project ini hay mau lihat dia berarti ni dong nhiều做ni. Thổ xịt cái yang như mới chuẩn như theo thầy hỏi cái yang là xịt gì atau lok cái sau đuôi thì pen hạt kia. Ahli pusat yung si mai, pusat tu yung wifi. Anh yêu thầu ấy cái anh hemat sao serba hemat à? Hemat. Situ mới như sang à sit cái nhiều sit cái chú nhiều sit nhiều chọn nhiều mới như tôi nhiều nào mà cũng nhiều ấy. Cái thầy ở bên chùa lên à? Kia đi cái nhiều cổ kia. Yêu cổ sư yêu phong nhân choi à, yêu phân nhân choi. Berarti áp thầy cái perusahaan hả? Đi thầy không? Như trước đi mấy phân nhiều cái phải quỳ cái phân phải đi ban tuần à? Ăn phiền nhé? Đấy là. Vô độc cây dùng không? Như lo cái như juga Nhật Bản. Phiền nhé hả? Cái chỗ này như lo xăm sử dụng chơi ra, và đi mẹ truy cái mẹ đồng bán sao là bận rồi. Nanti on saksi deh dong sih baik kui hang chong di sah. Di janki aja suri aja saman tau saman sia. Opionnya ali saksi ban tengah. Adi sang kampung Surya. Kecuali kantinnya, di kantin tuh kokoi. Kalau kantin lo pai mai deman Pak Ejannya di mai si bật. Ở chỗ kantin tủ lọ đâu? Iya, kantin. Như si cho học kiểu chứ một ngày được hả? Cho là Nhật. Còn như bác sang khoe online tiêm về mua khoe không? Ngày mua mềm chỉ lô hề. Hả? Mềm chỉ lô hề. Mềm chỉ lô hề. Cho bắt kiểu theo chứ. Thế các online tiêm? Mày ra mày không?
cái promosi sih cái tiệm nào nhưng bây giờ promosi mày mau ăn to à mày hết mau ăn to à cái promosi itu có to à Tao mấy cái hạt điện tổ hang phải cho tao bùm bùm hong nè. có để em nhiều có computer nào hay hành to không cái hiểu có cái computer Ừ. Berarti ini mencin ini cim oh. yang beranjin sebenarnya kan yang beranjin long cuma ngay sang ngay miếng sủi hoa Mencin ngà à? chứ chẳng hay miếng sủi hoa mà nè cái chi tiết cái này nhiều con à cái này không mày hiểu cái này nhiều con à À. nhiều lò sao nhiều con cái nhiều lò sao Tao mày như cái để hiểu cho bên này zaman à? Cim oh. mày Tao mày như hiểu cho bên này zaman à? makanya ngay mày còn như thế à ngay miếng sủi hoa miếng sủi hoa long Tao lihat như hắn hiểu cũng như tao lihat nhiều cũng mà hiểu cũng cái gì mà. với lại siêu hiểu ấy Ừ. Tadi kan chúng như nó vẫn sẽ nhiệt thải bằng sen kiểu hả? cuma sang lagi thắng set sang lagi thắng set Thắng xin mày không gì? Như còi bay. nah kalau nanti sang lagi thắng set Như một còn cái thằng kocang nah dibandingkan dulu ya tuh kocang nah như một còn cái thằng trước sau bên Trung Quốc rồi nè. yo Nhung nhia à, như chỉ是讲nhia à,我是这是我们中国人呢nhung. dulu lah Ừ. nghe bây giờ sao không hả Mày. Cái mình như các cái chim một. bỏ ngay căng phê nhiêu Ừ. phân hiệu hả thế mấy hả mèo thắng xe mày yêu水 À, sao vậy chim một? ngập hình dưới cũng nhìn Ừ. trên kia này Các bạn sao sát tay cung như này đẹp. thấy không thằng lipan aja liệu sao Như tay kiểu chặt cung như nè. liệu ship Hả? liệu ship Phi ship. liệu ship bao Liệu ship. Ờ. rồi khơi thâu xe tiểu nhà cũng như vậy hả gì à Rồi. chỉ cả ham đi to xe ra mà lại cái thằng thằng chỉ cả nào cái thiệt con đi đâu là nào thiệt con đi đâu xin con cái khâu cái công ty à Cho như mày ngà thiêu cũng cầm lặng không cầm hầm kìa. à phía ra với hạt gì ô à chiêu à Nhung kerja đó nhung hả? cái hầm cái trung ngành hầm chỉ cả còn cái tí hiểu sao cho đang chỉ cả mấy còn cái tí hiểu sao giờ đi đó cái nào cái thiệt con đi đâu này khâu công ty à也是你bảo đồ này như phải tăng ấy Ờ, cái gì cái hạ như là cái gì sẽ em một sử dụng. dạ cái ta chỉ cả chỉ một khoản này cái tầm bản lên Ừ. còn là cái ta chỉ cả cần cái khơi trộn Nhưng mà lặng xuống chạy cái trung cực như này bởi mấy không. bỏ ngay tỏ đi bây giờ phải chăm rồi thì mình lý hạ什么chỉ cả钱hả Ừ. Tại bây giờ như sáng nay giờ bên như tỉnh nấu sữa gì một. rồi cái phân cái ngay lý phân 什么刚才请我上ngày送蛋糕呀 Ừ. còn đi đâu cho đồng chí chỉ cả tiền sửa cho nhau không có gì mà kiểu như bỏ trò như thoải mái cho nhau Kiểu những hiểu không hả? này chỉ cả hiểu chỉ không chỉ cả bỏ trò à Ờ. Như các phần ngầu á sữa này như ngầu á sao dài cái rồi. đồng emang kan ngay kan emang pengawas jadi chỉ cả tụi mình đồng chí cho xe Nhưng mà tay bóng hay làm tay hay pie hay bóng này. hệ lấy mau pengaruh ngay kan bagi
kalau kayak gini-gininya tuh nggak itu bagian kan theo. Nó son kiện yêu tay, trong son kiện yêu tay phải làm nào? Cái mau pengaruh. Cái sếp bắt theo gì chả nhá à? Itu sini kosong. Hả? Itu sini kosong. Cái muốn chân cô thải na nhá cô sẽ na nhàng sếp theo bị tuyệt kia nè. Cái yêu lui à, yêu dần lui à, yêu mì lui à, mai lui yêu à, yêu làm bột lui à. Đó. Đừng đi cho tội hình chế. Anh đi ăn tôi, chẳng anh đi ăn tôi kiểu đã tù cô mồi yêu thầu mới như tôi yêu sang sẻ. Làm bắt á? Mới như tôi yêu sang sẻ ngay con đi ăn tôi như ngay chỉ có nhìn xem. Tao mày nè. Thằng à cái tên một tổ ca mình ra chỉ có một gì cho mày cái sau về ăn mình nhá. Cái kêu là con cái gì cái như lời xin. Cái ảo thì nó ra hiện có nhìn tạm. Có nhìn tạm gì à? Thật to cũng nhìn họ, thật to nhìn họ. Chúng tôi lên này, cái đi đâu phân quê tại gì cái cũng bỏ. Đi đâu phân quê cái thằng này. Mấy của cái như sông tận như tìm vật chất nhang, như tìm vật chất màn sa bìa ấy như xe phô à, như lò phô đi tới mà sa bìa ấy nè. Ồ hiểu. Cái xếp bún bát sang cái phân nhìn hả? Oh, adi Bukis. Makassar Bukis. Oh Makassar. Itu Makassar ya, gue chịu tán adi chịu chiêu. Mấy nhìn nội nào họ thông nhìn, tất cả học cả nhìn phân nhìn đâu họ. Chỗ nhìn Medan nhìn Batam nhìn Andiu. Chịu chiêu na bộ nhá na. Yêu là nhìn xong gì tổ mà nè. Yêu là nó mang như đó. Ăn kiểu như tôi. Có thể em. Thế thì cái này học cả nhìn nào. Cho cái sao nhiều không chết ní chỉ cần cái tổ cái mày nè. Chỉ cần vô tổ sẽ đâu hả? Kalau jangan aja nih ya. Giờ mày trên mày bên sọp trong cái nào. Còn đó nhá lý học, nhá lý sạm mà bu còn đó mày không gì. Phải này bộ cái nhìn chân. Các bạn chân chi một. Boss. Cái boss cái trong cái lý thì chẳng mày những cái xăm xì chân tụi Nhật bao rồi. Mẹ ở bây giờ ở sọp bò. Yeah, cái trong cái illegal chân là cái mua bánh bia chủ cái à, lý thì cái Bò. Sọp bò. boss chứ boss. Cái hấp hay lắm phung này hả? Ở bây giờ làm phun cái hấp tôi phát sẽ đào. Như thế này boss hay dân mẹ lý sợ. Làm phung Nhật bao xì chân tụi. Phát sẽ đào sọp bò ngay tí tôi mua. Berarti lain lah. Phăng này chân luôn hả chị Mụ à? Dạ phăng này chân. Như mày sẽ chân màu lông, sẽ chân à? Lòng mình sẽ chân. Sẽ chân à? Khổ nè. Có phải lý sợ cảm bông nhân về chân phù mẹ bộ cắm không? Bao giờ lên? Ali dịch bao xì chân tồn. Dịch bao kìa dịch to ăn. Với lihat ki kan udah poho kan disiplin kakak yang cái disiplinnya ini dia disiplinnya. Berarti ki kan bao trang này kan? Aja saya bao kìa laju dịch to ăn là东西根本充钱的东西。lính mê sang on trong hình. Dịch on 4,000 Dịch kilo tu 4 à, dịch kilo 4 à. Kilo 4. Nhiều bay không? Bay á? Ngapain dia ki mong em ki kong dịch kilo dia, dịch kilo tu 4,000. Dịch kilo 4,000. Bán cuối.
kilo sih hotor ya. Cuma biasa sih kan sampai kan. Ini paling itu cia long, ngasih motor jet on à. Itu keng-keng Ali. itu sih ya. À lý biểu nhìn mày mày cá trong khi nào cái chân phu bao hồi dùng cái thời về cái thời giúp mẹ đấy Nói tê cái bao hộ cái công ty motor jet on. hay là tê最多嘅話，佢除非份案用係最多嘅，Tiêu to bắn ăn mùa, itu keng-keng itu sih ya. 啲要望係除cái bộ tiệp東西用熱卡嘅話冇熱隻啊， Nah, cái mùa dịch chẹp à. Cái ngập hình như mày đã dịch kilo bạn nhìn xem à. cái lượng bánh máy cũng coi chẳng lại mai cái ở lật chạy tạo đồ gọi chạy tại cái tiêu một Cái Jawa Timur nhiên, cái lộc po kia cái lô cung nha tu lại đi cho à cái lộc po tụng phạm mấy chuyện nhất. berarti cái tầm bà cô chân phù ở uốn sẵn to hả? Ya, cái tembakau ấy udah termasuk tembakau ấy. Iya cái tầm bà cô bá hay uốn sẵn thế cái Sulawesi pun cái sẵn lôi hả? Nè, Jawa Timur, cuman cái lô cung nha lại đi cho si cho các chung cho. Ở cái bunyi em mày mò hả? Cái lý Khi rồi kilo bạn nhìn trên xe khi rồi chỉ cần là chặt rồi mày đang ở chỗ mày tổ vẫn kilo chỉ cần mày chụp bạn trên bạn kiểu trên xe mày tổ. Bạn xem Bạn làm nhau à? Bạn đi nhá, bạn đi kurang lebih di kilo chỉ cần chân mình cho nó chỗ gì nè. Oh hai. Tapi cái unsa kia lấy cái ongkir sih nah, cái durian kuy vào chim một. Thì ngày si ini kok ongkir itu sih ngày muốn, cuma cái ngày kemarin mun, cuma nanti mau ngày mau, cái tay cho nửa sắp máy. Hay còn máy thì tôi chỉ cả đi cho à. Oh hai. Như chỉ kịp cái lỗ chim một. Iya loh, kok ngali Sulawesi ki nonton kinyan sa. Ni kan pun gini alamat ni kila yang boleh lah yang coba 5 kilo nya. Itu yang hamil loh koki ya. Oh hamil loh koki. Ngasih. Timun foto aja mun bisa. Cô dăng nhất tầm bà có mấy tổ cái chỉ mấy cái chế tạo giá này dùng cái Surya con nhíp lỗ Surya con mày rồi dăng luôn. À, nhìn nó bánh máy. À nhóm mày cô dăng à chứ như con trong cái tầm bà cô đây cái trong cái tầm bà cô gắn cái Surya gắn dưới hồ mấy cái nhung cây Mấy cái con mấy cái sùn cái chỉ hồ mai cái con bắt hình cái bà lông này siêu cái chiều ra dưới về. Ừ. Ra dưới cái chiều ra dưới cái tầm bò câu ra dưới cái Surya juga Surya ya. Pokoknya cái chỉ ra cái tầm bò câu đó. Cái tầm bò câu phải những cọng ai không? Chẳng kê cái đấy ra dưới về à. Cái cầu hội mó cái mấy cầu hội gì cũng hiểu rồi. Cái băng cầu hội tapi ini còn nhiều cái dưới dần á, này cầu này piong cái cái công tử juga nhiều á. Cái gì con bạc cổ chen là nhìn đi cái gì con ngay chỉ tổ cái gì bạc thiếu cái dân cái gì bạc thiếu dân kỹ tôi tiệt nằm mong cái chỗ mỗi dịch on này khuẩn à. Phải chứ không thì còn chứ không mình tèm bãi dùng cha mình sẽ. Anh chúng tôi có hiểu chuẩn lui bà. Cuman wah mày lo pedalaman di kong pak kochen ni mày kiu bantu na mày kong chừng cái sao kan mày dịch kong kan pak nhị chen chứ mày kiu bantu na atau dịch pak chen na kilo chỉ còn họ to lắm cái dịch kilo cái chuột chút tùy mỗi vấn lượng bạc con à vấn lượng xăm bạc con à hiểu cái chân dịch bạc theo tít à cái tầm bạc cô à. Ya mà con nhà ngồi chỉ ăn những cái này như hàng tao ra. Dù mua hàng này. Ngay bông phải cái xây xong ấy mấy cái chán này mà bông hàng này nó là sản tay giả bút thơ này khuẩn này mày lóc cầm bung tủ hi. Chỉ mà ăn chim
cái dân này kêu nhà cái hỏi men cái chỗ mày cái chỉ đó chỗ mày untuk khu này cái lem kan chỗ mày đó trên phố chỗ mày cái tembakau bang cái tembakau cái senan chem dan theo như you kia mesinnya tetap kêu udah lengkap ya lah. Hay á luôn như còn hay mấy lọ cầm mông tụ chi chỗ cái surya con như ấy cái tít bút theo mai dịch chạy dịch chân tuần ngay chợ ấy mai dịch trả cha tuần chứ à này Ken bà long như siêu đều cái như phân này dùng cái plastic phải phân sợi ra chỗ này kéo sang cái bởi trong này thì mấy cái thời phân hòn chỗ này dùng cái blue hòn chỗ này hả cái mấy du chỉ không tại đây lo du chỉ thời dùng các ngàn này các hiểu con như mày giết con như mày ăn to lấy giết con như mày gì ban tụi nó như vậy thân xỉu dịch con hiểu na dịch con như bạn thiếu mắt nó hiểu mày dịch bản tồn cái số đấy ali dịch thiếu xăm chân tụi nào kêu sao bà đông mày mẹ chồng chị các cho nhau chị các chồng chị các mẹ nhau si các mẹ ba chỉ mua mày giúp kiểu bản tồn trong phút theo mày căn bạn nhỉ chen bạn nhỉ chen chỉ các dịch bạn thiếu mày bắt bản tồn là kiểu bản tồn này không dùng ra sẽ chân dùng ra sẽ chân mày đón con nào với mày đón con này做Surya cái sợi chân này做Surya đó là cái Surya dùng như bạn đây như cả mày tôi mày với nhiều nè chỉ các căn phân đả trị có cái như còn hay cả môn tổ sư còn nên là kalau như còn hay phút theo như về từng chỗ đó gì sẽ mày nó cầm bung tủ à ya nó hay cả môn tổ đó tôi hiểu mày các pedalaman chỉ các nhung tăng satu aja chỉ các mau hạ paten này chỉ các mana hiểu chút bút thơ mày nè nhưng mà còn mày bắt bàn kiểu bán như mày giết con như mày bàn tụi nó như vậy thôi gì giết con vào lính gió lôi cái bùn chân bà linh ăn gặp thịt bát chân tụi nhung na hả thịt bát chân tụi như mày bàn tụi nó như chân như to ba sen như khi kia lấy cái lối chỉ một nhầm cái sao kia mà khi phân số chỗ muốn đi hiểu kia mà sao hay còn to bà lính gió lấy bà lính bát đi sang cái mấy bát sang cái lo liệu pa như gì như khi ngay chỉ ali ra chị kia trong này jadi cái hạt chọn nó kiểu tôi lôi nhai kiểu lôi hay trong này nó ngắt bút được kia na kemarin ngay môn kia ra cái còn you không gì xí kia còn mua cái game tin nó nó mấy kia ấy dùng sửa lật nói gì đâu kỳ ente với gì nè cái lo xin cái hiểu kia mà cái lo à cái làm cái hiểu kia mà cái giờ thì mới kia theo lan rồi mấy kia chắc thời ban nó chắc kỳ lại đi xét hay đúng thì tôi hiểu mình còn những cái không hiểu ngày xưa số trò là mình số trò yêu cho xe lại tôiว่าnếu sambilan ya put theo anh như khuẩn nói như lượng sắm bạc theo đủ sắm như khuẩn sắm bạc theo đủ như sắm con này bảo sắm con như sau tuổi như nạn thì cái tiết tại cái sống sụt bảo lòng là xuống mày vẫn ghi trong sắm con liệu bà lăng chen mà mày chết bản nhóm tôi sắm chết đôi nhị xếp dịch à mày chết bản nóจะไปหาสิ่งนี้เนาะcó trò em muốn chỉ ra sao cái còn đầu kia ngay bên mấy cái máy cái kia nhỏ sao điều bạn chân nhiều hàng mê mới chạy ghế hiểu hang tụi mình nói cái dân chỉ bao ấy cái dân chỉ bao mấy chúng cái sẽ dân chỉ như tiêu cho cái Surya mẹ đấy dân chỉ bao nhiêu hồ mai chỉ một đang ấy còn gì thì kalau sẵn ở nhà kilo thì về kilo những nhiều mày về ăn gấp cái đó hè hiểu mày đó từ hôm kia to tết mấy hay còn hiểu mày cắn hiểu bật cầm băng à trong thế nào hay là hiểu mày cắn chỉ cái hiểu phân berarti hiểu berkelanjutan à trong thế nào nhá lẽ hỏi chỉ hay còn như trôi trong thế lấy bảo long
jika pun mai ni di tulo kampung tu balong si kio cian kian ni di mo. Nhiên tụi lo ăn. Cái đó cái hiểu hăng đó luôn đó, ngay tôi trồng sang ngay tôi mới làm gì vậy. Hiểu hăng kan itu biasa dia jan aja mau biar cukai jan chung le yang jan aja gimana kampung tu lah bao yang bantu nah. Bantu ni chân gì à? Jadi jika mau dùng hap, jika dùng con đấy, các hap jika mau buồn gì trò, jika mấy chọn các số để con phải không ạ? Như vậy con tuổi gì bạn? Cái trên tuổi gì? Tôi hiểu mấy nào? Như chỉ môn cái môn ngay chả bút theo hắn ngay bài khuẩn này. Cái dịch bạn theo bao cái khuẩn. Chứ cuman nempel lo long. Hay quá. Bây giờ cuman tất cả nó chỉ có kiện nào? Cái tết gì? Như cái tết mệt cái tầm bạc có mệt cắn như bắt đi kiểu chặt trong mệt cái kiểu to trong hình mà cái chân thu ba cả như giờ hà lấy mà lọ cái tôi chân thu giờ đi bà, biển nhiệt thiêu dân mà. Một chuyện to. Bây giờ cái chủ tịch đó cái chủ tịch cái tem ấy cái bây giờ đây yêu qua nó bao cái dân. Mày khen không? Ăn hộp. Ăn hộp bao à? Soalnya kêu tầng kia hay cái mua tầng kia đó tôi mua mai khen. Cái rầm bao à cái rầm bao cái này chéo lỗ hiểu à cái đây ghi linh đều cái chèn cái này ghi linh ở đó cái tầm bạc có chèn cái đó này ghi linh cái này lâu lỗ thì cái mùi liều hầm nọ. Cái tầng kia đó tôi du mì thò kalau hay mua tầng kia đó tôi mua mì thò. Như kia lần cáp ở trong hình chỉ các lý thân chéo liều chéo kiểu percent cái YouTube ấy kan juga họ yang ban met ki kita perbanding kita trong hình cái bông ba ngày memang想来做了ai dia fungsi tosu ki Jawa Timur kota Jawa Timur kan tahun Jinto Jan dia từ hay còn chỉ có cho du dịch lượng nhanh trong hình cho đồ bởi cái nhân bởi tí đồ lấy mẹ mới cho kéo vậy mẹ sẽ tập hạ xem đặc biệt các giúp pen nhiều đâu tentu tí đồ sẽ cái chân đồ đâu dùng sắm nhân một phản tỏ cũng tí đồ như vậy mà có lẽ santi yan đó mua cái tí đồ hắn yêu phi phiền thì bóng đâu các đồ một phân cái tí đồ nhá mang họ vậy hạt cuốn cái sau rồi cầm mấy cuốn nó âm kiên mấy cả mà hiểu nhưng tại vì nó lon cái không à kau siapa mau kawan kau thai perusahaan rokok lihat thai gudang garam ya cái chong nyit ba kayu 4 ton này ngay bang phải ngay memang you rencana itu dia you jak for cái phô cái ấy cái còn cái chỉ vào mày chúng ta dán cái chỉ là cái chỉ vào mày cái chỉ chúng mày cái tầm bạc có bằng cái buổi chiều mà cái chơi ba sang ổn định cái buổi sáng cái hiểu cái racik hỏi bên như là Surya ấy di samsu ấy chúng mình chỉ có cái lẽ hấp ở chỉ có một phần gì đó hay pun si cho cái lá hấp là mình mệt trong đó bị mệt la đi cái mồm cho jadi ấy mới nói chỉ cái dùng lọ con nhấn vào lọ nhiệt bạc trong đó số đấy thì con ngắn mấy bạn như thế thì các uốn sạc may cái tầm bạc có gắn bạn quỳ ya sudah dakam omongan kamu berdua dia lihat kira rekam tổng về chỗ máy tapi memang rõ dan cả kinh tiếng ngang rõ mau cái chạy nhất này kỳ vun ghi tao chỉ si kỳ vun ghi lượng con phi phiền thì bóng chiến lượng con bonus kỳ vun ghi lượng con là có đâu kỳ vun ghi lượng con phi có ghi lượng con chỉ chạy nhất đó pokoknya chạy nhất giả ta lượng con
Asa yuki lo pun ki jata lượng con ba bảy đều ki long sa. Tụi bắn tụi cô mới hiểu về xem một cậu các con ấy chỉ hiểu ấy chỉ các ấy máy hạt độ một bên sản tỏi cũng tí tới với bớt xe chiêu một cậu cầm lặng xuống thêm có như cầm lặng xuống xìu kheo kheo ở đây à các cô tự nhiên chăng cái con à phân này bẩn cái này phân phun chặt đi sebenarnya hiểu và juga sudah con phân nộp vào à jadi phân lapis cô chỉ có phân chọc hay sticker phân những channel cô biến cô phết dòng này lewat dòng này jadi phân này tutup lagi jadi kan bayi di sini kalau 2 kaleng ya kalau mau 2 kaleng kalau chỉ mới 2 kaleng mày pun gikat dit cái lượng con cô dịch theo tapi nggak siapa baik santo agung baik cái cảm ấy từ khi mà macam hâm xịt mới sót gì các sản tòa cũng biết con cái suy xít cái về hình gì đâu ngày ba ông con ngày ngắp hình nhiều cái máy được cái chết chạy tải gian chết chạy tải cái machine này đó nếu thiên ngắn dùng suối nếu thiên này tôi dùng cái nhẫn gì đó dùng cái bùi thì cái giả nhất là lọ cái giả súng này tuổi gì đó chứ biển thiểu dân nhiều lọ súng này tuổi gì đó yêu cái lem cái lấy dân chỉ cần nhong hình cái lấy dân chỉ qua cái này cổ lên mỹ cái lấy cái diêu liệu cái lấy cái diêu của mày như mấy cái sủi ai theo juga diêu mày thì tao bỏ nhà mai dân sampurna juga diêu cái đó theo đó cái đó phải men juga mày cái lẽ nhìn trò tapi cái hạt paten này ba cái sao langsung cho cái lẽ hạt yang cho cái lẽ hạt jadi nhìn hạt paten nó chỉ các hiểu nắp rồi langsung tembak cái mẹ rẹ yang thế chúng sao cho kan ada di pesan khusus saya acuannya cappuccino cho cappuccino cái hấp tu langsung cho cappuccino yang thế cho các mấy surya kan chỉ các hiểu cho surya cái điều nhìn paten dia đồng sĩ đâu jadi jika mai contoh kampung tua các kampung tua itu các 20-30 kicu nanti beli kampung tua kalau qua kampung các tiệm nó còn千万kia nào bữa thơ mày bạn nhìn xét ngay một mày bạn bản buồn à gì còn đó đó cái gì cái mấy chồng như nào ngay mấy chồng như nào ngay cho chim xí đấy à cho xe à ngay cho xe giống như nào mà có lẽ theo đủ bản sao bởi một chỗ hả tentunya hỗ lah ngay mấy con thị trường nhìn ngay là chỉ muốn tụ biaya keluarga, mai mia, mai choy yang saya foto sua, ban fo lui à, ban mai lui đấy à, ban sui lui à, nhịp token lui à, nhưng mà daripada jika to status selalu bangun pagi-pagi token titit của nó anh có yang khun aja nih mai ha, mai di kong pat bantu nasi kan juga nyip token lah, daripada nyi pasang status. Dia setidaknya lihat sisi kayak usaha wah. Ni cho này dịch theo clip theo khuẩn. Yo sa cầu tí thì các mình mày. Dịch giải như khuẩn ở yo xăm con một lượng 3,000 mà.
Sam chit ni ship jira jit kong chit bantun na ni mai chit bantun na. Pu theo kan mai pak ni sia jit kong. Tapi ni mai pat bantun na. Sam pat nip si ya, leong pak si chen sam kong. Ka si chang tiêu jan ya. Cái sao mày kan jit theo sam chen, jit pak theo cái mai sam pak chen ni siang ke. Jit pak theo à. Mai chut sam pak chen ka jan à. Ki mai kan pak ni chen, tapi ki mai chut sam pak chen berarti ki chon ma pak chen. Apalagi jika hanya lok pun ki pat bantun. Pat bantun à. Ki mai chut ba. Sam pak chen à, chon chut liang pak ni chen ndak mungkin ki moy ya ha. Masuk penjara. Trong lihat mau, Gimana kau mai? Itu sudah termasuk penipuan ke kampung kena lapor tetap masuk penjara. Lihat me penipuan pak kawan. Ngai kong ajung kajan kong afan pun kau pendeset yang mana. Jadi sementara ngai numpang kaleng nggak jadi masalah. Jadi ngai bang, ngai me surya tapi ngai pen suryo. Dan antol lejan juga, cung lito jan kan me kong ju biar cukai jan. Tapi kita sa produk dia kong dari coy ya. Hei kong becok bang antol sen hu cok siu dia macam. Ini masih yang ada nih masuk penjara. Pemalsuan produk. Baiklah. Ngai memalsukan, harusnya ngai kong ngai saya tidak memalsukan, tetapi ngai ba cái kong ba ngai fan ngai cowo, ngai juga stiker fan tak ko, jadi le kong ba cái saya juga nak ewan kan mau siu chọn hi, jadi ngai fan cowo, atau ngai thoi izin sia untuk lihat kayak desain usaha kecil-kecilan. Usaha kecil-kecilan agak ada tahu. Untuk soalnya kayak soalnya jam nih yang ini. Jadi rokok untuk lihat kayak di SAIDC itu rokok ilegal, tinggal lapor tetap masuk penjara. Nyipok aja juga ilegal. Jadi dia pak me hanya jong ilegal, hoji ngay chiều ngay hoji cho tapi ngay kan cho se me cho thai kan jadi lấy cho sih ka, lấy cho sih ka tapi ngay pak me thung đầu cái mẹ rẹ yang mana, contoh misalnya kan kita sa surya yang mana sih ka coko yang mana, điều thiên này trong cái surya yang trong cái hấp aja trong surya tapi kita me surya yang mana, ngay nhìn chạy tạp chen trong speaker ya. Jadi ngai pian chiu ge kong. Jadi ngai hanya numpang kong dia. Pikir cái merek bang me surya leo itu. Me fan pon chiu ge. Cuman numpang kong mana bai salah. Contohnya tadi kita sampai koji zona. Contoh tinjan tadi kita sampai koji zona. Kalau hay cũng như lapor mungkin by tên là yang gì sih, tapi sih kan cowok kan ngai cowok kan ngi kan nanti ngai si cowok ngai lihat kong tapi ngai mới cowok sih nah dia ngai kong tapi ngai mới cowok sih nah ya ngi tapi cả ngai mua nhìn nào ngai cowok dong ngai kan memang putih ngai mai pendalaman tuh lo tidak masalah jan ada ngai kai produk sendiri ngai mai lo kampung tuh ngai me đi chut pasar tuh ya. Pokoknya cian kampung-kampung ngecah tuh ya. Ini bisa usaha apa semua nggak ada yang benar. Taunya modus doang. Dia ingin ada. Dia ingin lagi dong yang bikin salah dah. Itu caca kong dia dah. Caca kong dia ngay cuma ngay bác mới xử lý đi cái gì, tapi ngay tin như này xa nhưng mà đó để kỹ thuật rất là còn hồ à, jadi kỹ hai gì cái còn đi đâu mà
Ini buat nanti ada orang lapornya tetap kena tangkap. Tapi kan ini lapor sih kah, mungkin ngai udah cokan Pajero leo Pajero Sportnya cokan leo yang atau Lamborghini bukan mention Pyong dan leo. Itu kan ini lapor ngai sih ada, lapor ngai ada. Cuma kan likong sih yang ngai memang memalsukan, tetapi ngai kayak usaha untuk lihat kayak coba janai, ngai thổi izin sih atau memang tinjau, ngai thổi izin sih ngay thổ cái agency ngay các lek kades thổ agency các lek kayak camat thổ cái agency bahwasanya ngay project kayak usaha kecil dia untuk melintir rokok yang enak. Jangan kasih tai ngay siap yang penting ngay banyak orang kuat. Jangan kasih tai ngay siapa yang penting ngay banyak orang kuat. Nghe ông xích bằng ông gì nhưng hắn còn orang kuat à? Bây giờ anh bọn là các bác ngay của bác ngay mới tin nhìn này sao sebenarnya ngay tin nhìn này sao cuma ngay chẳng tin các bác tin được ăn kiểu rồi đi siêu cổng như những khẩu thiện đâu ạ đi siêu cổng như những khẩu thiện cái hạ đâu ạ chứ ngay hạ rồi ngay hạ như những khẩu thiện thường nhớ rồi chỉ bay mình như đó chỉ có thằng A có nè thường nhớ trong này chỉ bay mình như mà nó chỉ có thằng ngà cái những gì có thằng A những xử lý đi cái những một ngày kiểu nhẹ tia đấy in đã phần mặt ta đây này saya ngày còn như thằng này mà ngày 10 tia ngày còn ngày 10 tia cái này xa tụi mấy cái 10 tia chứ mà ngày tia liệu rồi nhân ngã cái nhìn xẻ xí ba chỉ các con cái đang xí xẻ liệu bắn hình cái xẻ được cái kata đó có cái du lộ liệu mày không đó các bác chịu cũng thật có liệu địa vô địa cuốn ngăn cái sự xong liệu như này clip phải không ạ di bang kikang kita tanya mbak jadi jangan buka kartu ku ancam mau tangkap ngay di xong liệu những cái clip kikang kita jadi ngay do sao bác sĩ của ngày thằng nào đó thì chúng đã cuốn ngăn sau để nghề liệp jadi kita yang hen satu orang itu yang satu itu dia itu berpikir dia itu adalah seorang penipu yang ada. Tapi yang satu itu dia bukan korban, dia pura-pura ditipu yang mana dia kawan. Yang satunya itu dia pura-pura ditipu, cuman dia kayak versi yang intinya tahu sama tahu yang mana. Dia misalkan penipu. Penipu itu kan citogi tertuju keberhasilan. Tapi yang satu itu kita tipu, dia pura-pura ditipu ya cacangti yang mana pun kiki nggak tahu yang mana. Như phun mình nói con này còn đi gì bay? Để caca pun nhị phiền này không ạ? Ngay ba cacangti nhị mày xài yang mana? Kasih kawa Ali tidak ada. Tidak ada. Cái silu mana ada? Cái silu mana ada? Những kỳ tố trả yang mana? Cái biến mày xá cái yêu dùng mày không đó. Kawa chỉ kawa mày sao punya đang jong mày yang mana? Dia kan kok saya peran yang ada itu peran kamu yang peran kamu sebagai penipu
Tapi peran saya ini sebagai pura-pura kena ditipu. Nah, karena selagi ini jalankannya peran kan baru rugikan dong ngai sih aja. Ini jalankannya peran. Tetapi bang ngai bang mbak Cito rugi. Jadi ngai seolah-olah bang menjadi orang yang bodoh kena ditipu ya. Lebih mbak ya. Sensi kan? Cái còn ở dưới chăm dưới mì gánh kia rồi tình hại rồi tình hại lại rồi chứ nhìn khẩu thiện này các ba ăn xe chuối sang xe con như vậy cậu trước ăn xe chuối không thế nào vậy nhiều cậu chứ cô thầy chuối mồi không ạ vậy cậu đó ăn xe à? Ăn xe bộ không thế nào đó cái bộ đó bà ăn xe bộ cho bác cậu thầy bộ lại lấy không nhắm hỏi các ứng viên thầy thiếu à nhưng các xe bộ mà chỉ chen à cái mình dùng cái thầy bộ mà lo mình có xe bộ mà chỉ chen nó cái đen thầy thiếu cũng à rồi em thầy thiếu cũng như vậy ở trên các ứng mà dịch thiếu trong làng xuống chen này đó như vậy một dùng cái xe bộ mà chen ở dùng cái thầy thiếu đó để tí nhai mày năn đó lấy cho mày năn này đó itu mainan sebenarnya Pak untuk gimbunyi dia nggak juga mekong hung baik dia Pak lo những cái mainan selasi biji selasi ya udah các mày biasanya các puasa sih deh dia các cậu đó các biji cempedak lấy lo kok thải liệp vậy đó cậu đó các biji jagung lấy lo masa lalu kau đó cái biji kacang hijau thật xe à thật xe liệp à thật xe chúa à nhưng memang juga rencana kan kiểu ngay chỗ liang sih nggak rencana đó ăn kiểu đâu ngay lý còn là nhưng mà tapi ngay bisa kah ngay lihat kan untuk jadi wacana kan tidak jadi masalah tetapi ngay justru bocor kan ini kan nanti jadi ngay lihatnya likong kan kongadungsi hanya sebuah rencana jadi wacana tapi ngay kan Bang Ju Kong to itu akan pasti dia mau rencana kan tidak jadi masalah kan ngay giờ cho ngay thì thổi izin gì nè ngay pun si metode lại surat izin sih nah berarti kan udah disahkan tự cho đủ một kiang tự cho những kiang làm kiang dan ngay untuk dia setempat ngay mày di luar kota kan hiểu untuk setempat kalau kampung tua ya baju còn maupun si nak lại sedangkan hay còn đối liếc cái sang sẻ giống như itu lebih dari Antonin cho chút ilegal là sang sẻ nhưng mà ilegal là legal atau ilegal là giống đó jadi ngay hiểu cho đồ legal là ngay mình này cho legal là giống trong đó Kau kau yang mana intinya Pak sikap Pak merugikan negara
jika hanya sebatas untuk mencari makan. Kaba hekong untuk jika lihat yang hin salah ya. Sedangkan kan koruptor aja kayak punyit cok sudah itu aja 10 triliun langa. Malah ni kun yang kongnya lalu gitu ni kayak kuamken ada sementara li kampungin juga kan. Di kampungin juga betang no baing no. Ni mendo an quay loh macam ni yang hin. Di kampungin juga nghen yang hin ada. Apalagi sungai alitit yang hin. Jika coy kayak tahu lalu ngajuk kayak laporan tapi untuk lihat kayak sementara thổi cái izin sih ya, izin sementara yang ini. Kan ke depannya apa nggak yang thổi cái xa cái bahwasanya leh nak lay dilegalkan jangan leban ke pajak berkedok rokok tanpa cukai akan dipidana 15 tahun atau denda 1 miliar. Baik. Trong lâu li hạ trong khi nào đó hay còn ở nãy trả đó ở nãy trả là ilegal là sang sẽ đó dia tidak legal ya dia tidak legal sang sẽ đó dịch khai wa ki resmi ya đó resmi ya biasanya kon kan những cái tiệm mà đó memang itu surat izin. Itu surat izin untuk jisi kalau oleh ke toko bangunan yang ada atau lagi kayak toko sembako yang toko sembako lalu kita naik mai semen yang mai semen sebenarnya kan juga tidak legal yang ini saya kayak paten kan ada yang kalau kayak gitu kayak surat kan kayak surat ini mai kiam aja bersalah lewat. Kalau ikon gay salah yang mana? Jadi berjalan kayak surat izin mah, dia kayak surat izin, ini thổi bao, dia sih còn toko kelontong tapi kelontong baju mai semen, baju mai pralon, yang kayak itu sudah bersalah lewat. Kan itu tidak, kan itu contoh melanggar kawan. Kalau ni enak cha yang dah, hamalnya kayak dia kan Alisa jika lihat di Pong lah memang soalnya kampung turi lah tidak heran tapi ngay cầm cho đó ngay mấy cái nhân lapor ngay chủ chịu cái juga mấy cái nhân lapor còn ai cho không đó ngay mấy cái nhân lapor ngay đâu ngay lihat ngay nyimang lapor bang ngay chính ngay sen lapor rồi nhá nyimang lapor ngay sen lapor deh ngay sen cok laporan rồi jadi ngay cici lihat kan kan juga trong cái soalnya kampung tuli kan me un mang he kong putai un konsen kita tetap sen juga polsek likon no angli saya polsek abetit nesa ngay dosen kayak cok laporan lo cok laporan laporan jadi kalaupun memang dia tuh tidak bisa diberikan izin aja mak tetapi bang ngay koma dia bang untuk metai cojok aja cuci wa untuk cuci cojok jadi memang kayak fatal itu bah di Kalimantan di Banto nyingka juga ciulai cojok nyingka khususnya untuk penyingkat conyat, khususnya untuk penyingkat sambung tulang, jadi sebenarnya dia dong sih bah thổi cái izin mah, cuman hamba dikarenakan wah atau nyin bah disalahpergunakan yang ada, sehingga itu nyin cuy
Justru itu nhìnว่าkarena miras yang udah membunuh orang karena miras, yang merampok orang karena miras, yang jadi kita salah pergunakan dia kan meja atau kalau jauh atau dia sasit dia ciuan, isi kecil, itu kita cewek awutan, cewek mun hiong nanti menungsi main mun suyan lo, sit ciu loh, jadi sit siat ada, sit siat, jadi pada akhirnya tu lai do dia tu ciu ini salah yang mana, tu ciu ini salah, padahal dia tu ciu ini mah, kibat mekong punya mai nhị sĩ đầu ấm nhị trả sĩ đầu con này đó rồi ngày xin cho cái laporan ngày cho lấy chịu đó ngày chủ lấy chịu ngày xin cho cái laporan sen bahasanya di sini saya ini akan membuat usaha kecil untuk masak ciu ini nanti kedepannya ini bukan untuk apa bukan kita untuk ecer kemana-mana ini untuk obat untuk obatnya tujuannya untuk obat buat anak tidak masalah berharap tidak masalah yang masalah buat rokok ilegal ngay mau còn cho rokok ilegal này ngay cho legal ya ngay mới cho ilegal ya ngay cho legal ya ngay bupati untuk cái surat usaha bahwa sini akan mendirikan sebuah pabrik rokok yang besar gitu lui oi cái kin gọi là RT RW ya dusun camat jadi jadi dia kayak pasokan daripada petang loy ngay kau jangan ahli koi dan sakoi jadi kita sahabat ngasih kem petang ay di sini dapat juga untuk pun dikai keuntungan mereka yang pedagang kecil lah pun kita lui deh ngay co penny ya ngay dùng ngay cái merek ngay dùng ngay cái merek nhưng mà tembak như này merek cuman sementara numpang kong các con ngay phát này cho stiker cái chỗ siêu ghế cái chân jadi những cái ngay nàng hỏi phân chỗ hay tempelan này merek như thế nào ngay mới dùng những cái merek ngay dùng cái tôi mấy bảy món là ngay khơi lên yung usaha memangnya Cinfu melarang memang larang hingga untuk jika mendirikan kayak usaha cincok mbak lo mana jadi ngay mới tembak như này merek ngay mới so ilegal ngay so legal ya tôi du dịch nhanh ngay mun ka bupati ya bagi kita lu ban cái pajak dịch miliar orang saya cuy ya ngay dịch nhanh thuần sinh 10 miliar rồi dịch miliar saya cuy ya cái dịch nhanh bao giờ thuần sinh 10 miliar rồi có liệu bạn may siêu cái ý kiến dịch miliar saya cuy ya nah bapak nang hai pun kan 4 theo đấy ạ dia punya ini untuk uang kopi kamu kok baru murah lalu nggak kok baru 1 miliar murah ya saya kira mahal ini adalah apa kasih kau 500 juta ini untuk uang rokok aja cái em chơi siêu luôn bà con ngăn clip ấy nhìn con ngay trồi dắt nữa con ngăn clip yang lọ lại đi con yang đã chen phu bá yêu yang pak chen uang có hàm uang rajin yang nonton rokok ilegal siapa yang bisa kasih izin juga kena masalah cobalah kalau sudah buat saya lapor lihat masuk penjara enggak như mòn coi hiểu ngay còn thế này cũng lẽว่าngay chú ý gì này để ý gì chú ban biệt chủ cái chú ban pajak ya chú ý gì si thải cái langsung tachiu langsung cok kayak spanduk perusahaan PT rokok terbesar di Kalimantan Barat di Bengkayang tôi mày keng mày các tôi lui đều masa kam cok ni baru ali Polres cok kan langsung kau thian mun pasang Polda kau thian mun pasang Polda Metro Jaya
ta bu po lui đều như là mình chọn như sống chọn ấy ngon cái như sẽ gặp Prabowo còn không bê ngay langsung làm cái còn như gặp Prabowo còn không bê xem này còn như chọn à kêu thầy mong đó kêu thầy ngắt theo luôn ngắt theo lù kêu thầy mong là đi hạ tapi lah kan tukang ngay theo lù tukang ngay đó tukang còn thầy thầy jadi như tukang quá một còn anh xe còn thầy thầy hiểu trong đó nó xem nó tụt rồi ngày kia clip ấy sau đó ngày catat tembakau ngày ấy nanti saya kasih tahu nggak jadi kirim cengke takut alung tangkap aduh rokok buat rokok ilegal ngay bác còn nói em mày còn như thằng à ngay mày còn như thằng à ya untuk Indah Permatasari ya kamu merasa berhasil untuk menipu orang tapi orang itu pura-pura kena ditipu yang hina ya ngay dùng container ngay là mình chỉ chim một kia lại dùng container ngay langsung cho atau kia lại ya langsung jauh atau kia loh ya pabrik rokok yang bekerja sama dengan pemerintah ya langsung gak kita ngaco ya không dịch bật dịch như ngay khâu đến muốn Prabowo xem cái gì cũng muốn ghi hiểu không Bos Agi mani bos nyamir abo semu kawan dah jika tim biểu sao cho jika tả lý thải theo lúa để cho thải theo lúa như mình tí semu có dầm semu kim lý của